Kịch ngắn sẽ không chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Các vị, ta vừa mở mắt, đã nghe một tiếng thét kinh hoàng, súc sinh. Ông, không được, đừng chạm vào ta. Tiếng kêu ấy nhọn như kim châm, châm thẳng vào não ta đau nhói. Ta mơ màng ngẩng đầu nhìn. Một thiếu nữ thân hình nóng bỏng lọt vào tầm mắt, y phục nàng gần như bị xé nát, chỉ còn lại mảnh yếm lụa che thân. Làn da trắng nõn ấy khiến mắt ta hoa cả lên. Nàng liều mạng dùng cánh tay che chắn, nhưng sao che nổi. Khuôn mặt xinh đẹp tựa tranh vẽ, lúc này tràn đầy kinh hoàng và phẫn nộ. Đầu ta ong lên. Xong đời rồi, xuyên không rồi sao? Cút ngay. Ngươi dám đối xử với ai ra như vậy sao? Nàng co rúm vào góc giường, vừa xấu hổ vừa giận dữ. Cảnh tượng này thật tuyệt diệu. Ai ra ư? Ta hít một hơi khí lạnh, thân xác này đang muốn tự tìm cái chết sao? Chưa kịp để ta suy nghĩ thấu đáo, ký ức như thủy triều tràn vào đầu ta. Thì ra ta là người thế thân cho hoàng đế Đại Yến, chỉ vì giống vị hoàng đế ốm yếu kia nên bị bắt vào cung. Cô nương trước mắt là phi tần được tiên đế cưới để sung hỉ, giờ đây hoàng đế lại muốn ta sinh con với nàng. Hoàng đế khi còn trẻ quá phóng túng nên mắc bệnh nặng, mãi không có con nối, lại không nỡ để hoàng hậu của mình nên đẩy ta ra thay thế, còn ra lệnh rằng nếu việc này không thành, ta đừng hòng rời khỏi Cam Tuyền cung này. Ta nhìn nàng, mái tóc đen dài sờ ga trên vai, lông mi nàng khẽ rung như cánh bướm, đôi mắt đượm một tầng sương mờ, môi nàng phơn phớt ánh hồng, làn da mịn màng khoác trên mình y phục mỏng manh, mỗi cử chỉ đều khiến lòng ta xao động, nhưng ta biết làm sao, chẳng còn lựa chọn nào khác. Đừng lại gần, xin đừng, tha cho ta. Thấy ta tiến lại gần, mặt nàng tái mét vì kinh hãi, thân mình nàng cố sức lùi lại cho đến khi lưng tựa vào tường. Vẻ đáng thương ấy khiến ta chỉ muốn ôm nàng vào lòng, nhưng ta hiểu rõ nàng là người thiếp của tiên đế, nếu ta thực sự làm điều quá phận chắc chắn ta sẽ chết. Ta cũng là bị ép buộc. Nói rồi, ta tiến lên muốn giữ nàng lại, nàng luống cuống đưa tay cản lại, nhưng sao cản nổi. Ngươi không phải hoàng đế, ngươi rốt cuộc là ai? Lúc này nàng mới hoàn hồn. Là ai không quan trọng, quan trọng là hôm nay phải diễn theo đúng kế hoạch. Ta ghé sát bên cổ nàng, hạ giọng nói, phối hợp chút đi, nếu không cả hai chúng ta đều tiêu đời. Động tác giãy giụa của nàng dừng lại, trong mắt nàng thoáng qua một tia thấu hiểu. Ta nửa chống người, cố sức lay giường, giường kêu kéo kẹt. Dù chỉ là diễn kịch nhưng hai ta lại gần gũi đến vậy, hơi thở của ta cũng trở nên gấp gáp. Ta là một nam nhân bình thường, đối diện với một cô nương như thế sao có thể không động lòng, nhưng ta cũng hiểu rõ một khi nàng có thai ta sẽ mất mạng. Liệu có thể? Nàng vặn vẹo thân mình muốn tránh né, nhưng một cử động này hai ta lại càng dính sát vào nhau. Hít, chớ cử động lung tung. Ta giữ chặt tay chân nàng, ngẩng đầu lên, thấy vành tai nàng tròn trịa, trong lòng nóng bừng, liền há miệng cắn nhẹ một cái. Thân thể nàng bỗng run lên, khuôn mặt đầy kinh hãi và sợ hãi, theo bản năng đẩy ta ra, nhưng cú đẩy này lại khiến ta tiếp xúc thân mật hơn. Trong lòng ta thầm nghĩ, các vị cô nương dạy lễ nghi trong cung chưa từng dạy điều này sao? Sao lại giống như một cô nương chưa từng trải sự đời vậy? Sau này mới chợt nhớ ra, thế gian này nữ tử coi trọng chính tiết, làm sao chịu nổi sự kích động này. Nàng vừa tủi thân vừa cố chấp, lại không ngừng giãy giụa. Trong lúc hỗn loạn, tai họa vẫn xảy ra. Ngoài điện, đại thần của hoàng đế là Nghiêm Kính nghe rõ mồn một, thấy màn kịch diễn chân thực, liền lặng lẽ rời đi. Một lát sau, Càn Khôn cung đã yên tĩnh trở lại. Cô nương kia đã khóc cạn nước mắt, cắn chặt môi trừng mắt nhìn ta. Ta cũng đau đầu, lần này e rằng ta không còn đường sống. Rõ ràng là do tình thế bức bách, nàng lại tỏ ra như bị ức hiếp. Ta nhất thời không kiềm chế được cảm xúc, lại tranh cãi và xô đẩy nàng. Đừng. Nàng kinh hoàng nhìn ta, chắc đang nghĩ sao kẻ này không thôi dứt. Cũng khó trách nàng cho rằng ta không phải hoàng đế. Trong cung đồn rằng kẻ bệnh tật kia không có tinh lực. Sự đã đến nước này, ta cũng không còn đường lui. Cắn vào vành tai nàng, ta nói giọng lạnh lùng, hãy nhớ kỹ, ta mới là hoàng đế thật sự. Sau khi xuống giường, trong lòng ta đã có chủ ý, muốn sống sót chỉ có thể thay thế. Trong cung biết thân phận của ta chỉ có hai người, hoàng đế và Nghiêm Kính. Những kẻ khác biết chuyện đã sớm bị xử lý. Ta vừa ra khỏi cửa điện, Nghiêm Kính đã đứng đó chờ sẵn. Hắn liếc ta một cái đầy vẻ sốt ruột, sao lâu thế nhỉ, đi theo giá ra đi thôi. Ta lườm hắn một cái, trong lòng thầm cười nhạo, tên thái giám thì hiểu biết gì, phía trước hiểm nguy trùng trùng, nhưng ta đã không còn đường lui. Kế tiếp, ta phải dạy cho tên hoàng đế ốm yếu kia và đám người trong cung kia một bài học. Ta vừa bước lên đại lộ, liền nghe thấy tiếng bước chân đều đặn, thì ra là đám cấm vệ quân tuần tra. Khi bọn họ nhìn thấy long bào trên người ta, liền đồng loạt quỳ rạp xuống đất, cao hô bệ hạ vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Ta cúi mắt, ngón tay trong tay áo âm thầm nắm chặt. Chưa kịp để bọn họ đứng dậy rời đi, ta đột nhiên cất lời, các ngươi dừng lại trước đã, dẫn trẫm đến tẩm cung của hoàng hậu. Nghiêm Kính phía sau như bị dẫm phải đuôi mèo, đột ngột quay đầu, mắt trợn tròn, vẻ mặt đầy kinh ngạc. Hắn chắc chắn đã nhận ra có điều bất thường. Khi ta mang dung mạo của hoàng đế, lại còn mặc long bào, nếu hắn dám ngăn cản ta trước mặt mọi người, đó chính là hành vi ngạo mạn, phạm thượng bệ hạ nên hồi cung về Thừa Thiên điện. Nghiêm Kính hạ giọng, đầu cúi thấp đến mức gần chạm ngực, nhưng đôi mắt lạnh lẽo kia lại nhìn chằm chằm vào ta, đầy vẻ đe dọa. Đồ chó săn, trẫm muốn đi đâu, phần cho ngươi làm nô tài này xen vào sao? Ta giơ tay tát hắn một cái, chát. Âm thanh vang vọng trên con đường vắng vẻ. Nghiêm Kính bị đánh ngã nhào, nửa bên mặt đỏ bừng lên, vẻ oán hận trong mắt hắn gần như muốn trào ra. Ban đầu
đầu ta còn sợ hắn vạch trần ta trước mặt mọi người, chỉ định dạy cho hắn một bài học là thôi, nhưng nhìn bộ dạng hắn như muốn nuốt chửng ta, lòng ta chợt quyết, liền nhấc chân đá thẳng vào miệng hắn. Một tiếng rên khẽ vang lên, những lời hắn sắp thốt ra toàn biến thành tiếng rên đau đớn. Ngay lúc ấy, một luồng hàn quang lóe lên, ta vội rút thanh đoàn đao trên thắt lưng cấm vệ quân. Yến Kính còn chưa kịp phản ứng, lưỡi đao đã rạch ngang cổ hắn, huyết tươi phun ra thành vòi. Ta cố nén cơn buồn nôn cồn cào, đưa thanh đao cho cấm vệ quân, lạnh lùng phán: kéo ra ngoài cho chó ăn. Các cấm vệ quân trắng bệch như giấy, không một ai dám hỏi thêm lời nào. Trong mắt họ, vị hoàng đế này e là đã phát điên, chỉ vì chuyện nhỏ nhặt này trực tiếp giết hại gần hết những kẻ thân cận bên cạnh. Ta có thể cảm nhận được nỗi kinh hoàng của họ, nhưng ta không còn cách nào khác. Đây là lần đầu tiên ta giết người trong 2 kiếp, chân ta mềm nhũn cả ra, chỉ có thể dùng móng tay véo mạnh vào đùi, nhờ cơn đau mà giữ được tỉnh táo. Ta nhất định phải liều mạng cầu sinh, chỉ cần lộ ra chút sợ hãi, kẻ chết chính là ta. Dẫn đường đến Vị Ương cung, ta trầm giọng nói, không dừng bước chân. Đến trước cửa Vị Ương cung, ta dặn dò cấm vệ quân canh giữ nơi này, không cho phép bất kỳ ai được vào. Nói xong liền sải bước đi vào. Trong điện hơi nước mờ ảo, còn thoang thoảng mùi hương hoa thoang thoảng. Thì ra hoàng hậu Tiêu Vân Thư đang tắm rửa trong một chiếc bồn tắm lớn phủ đầy cánh hoa. Hơi nước khiến bóng dáng nàng trở nên mờ ảo, chỉ thấy được một đoạn vai trắng ngần và phần cổ lộ ra bên ngoài. Các cung nữ hầu hạ thấy ta bước vào, vội vàng hành lễ: bệ hạ vạn tuế. Lui xuống. Ta trực tiếp ngắt lời họ, giọng điệu không cho phép nghi ngờ. Tiêu Vân Thư trong bồn tắm khựng lại đôi chút, đốt mắt nhìn ta, động tác múc nước trên tay chậm đi nửa nhịp, mắt lại thoáng chút khiêu khích. Nàng đảo mắt lướt qua long bào trên người ta, nhưng giây tiếp theo, mắt nàng trợn tròn, long bào của ta vung lên cao, suýt nữa chạm vào mắt nàng. Ta bước đến mép bồn tắm, mới nhìn rõ dung nhan nàng, mái tóc đen buông sờ ga trên vai, làn da trắng tựa tuyết, đôi mắt tựa thu thủy, dưới ánh nến và hơi nước mờ ảo, nàng đẹp tựa tiên nữ dáng trần. Chẳng trách vị hoàng đế ốm yếu kia lại không nỡ để nàng mạo hiểm. Một mỹ nhân nhiều này, ai mà nỡ buông tay, chỉ vì hoàng hậu ở đây nên trẫm mới ghé qua. Trẫm nở một nụ cười điên dại với nàng, chưa kịp để nàng kịp phản ứng, trẫm đã kéo nàng vào lòng. Vị hoàng đế kia chẳng phải muốn có con nối dõi sao? Lòng vòng lắm chuyện làm gì? Trẫm tự mình dâng đến tận cửa cho hoàng hậu, chẳng phải tiện hơn sao? Làn da Tiêu Vân Thư còn mịn màng hơn trẫm tưởng, mềm mại như lụa, còn mang theo hơi ấm của nước tắm. Thân thể hoàn mỹ của nàng nép trong lòng trẫm, nhẹ nhàng run rẩy. Cảm giác này khiến trẫm có chút mất kiểm soát, cánh tay siết chặt hơn, thân thể nàng cứng lại đôi chút, rồi dần thả lỏng, hơi thở cũng dần trở nên gấp gáp trong làn hơi nước. Má nàng ửng hồng, ánh mắt mơ màng, khiến lòng trẫm rối bời. Nhưng đúng lúc này, ngoài điện đột nhiên vang lên những bước chân vội vã, tiếp đó là tiếng cản trở hỗn loạn của cấm vệ quân. Vị hoàng đế ốm yếu kia lại đến. Bệ hạ, ngài không thể vào, tránh ra. Giọng của hoàng đế đầy giận dữ, chưa kịp để cấm vệ quân ngăn lại, ông ta đã đẩy cửa xông vào. Nhìn thấy cảnh tượng trong bồn tắm, mắt hoàng đế lập tức đỏ ngầu. Tiêu Vân Thư đang tựa vào lòng ta, mặt ửng hồng. Khi thấy hắn bước vào, vẻ mơ màng trong mắt nàng chợt biến mất, thay vào đó là sự kinh hoàng, mặt nàng trắng bệch. Nàng cuối cùng cũng nhận ra ta không phải hoàng đế thật. Các ngươi, hoàng đế như bị sét đánh, cơ thể loạng choạng, ngã thẳng xuống đất. Người đâu? Tiêu Vân Thư sợ hãi không thôi, vừa định gọi người, ta liền bịt miệng nàng lại. Ta ghé sát tai nàng, đe dọa bằng giọng trầm thấp: hoàng hậu muốn cấm vệ quân xông vào. Nhìn thấy bộ dạng hiện tại của nàng sao? Đồng tử nàng co rút mạnh, cơ thể lập tức lạnh toát. Đúng vậy, nếu để người ngoài thấy cảnh này, vị trí hoàng hậu của nàng coi như chấm dứt. Nhẹ thì bị đày vào lãnh cung, nặng thì bị ban chết. Nàng đã từng thấy lãnh cung thế nào, chỉ nghĩ đến thôi đã nổi da gà. Thấy nàng đã ngoan ngoãn, ta buông tay, quay người đi đóng cửa lại. Khi quay đầu lại, hoàng đế đang nằm dưới đất đã từ từ tỉnh lại. Nhìn thấy ta đứng trên cao nhìn xuống, hắn lập tức hiểu ra chuyện gì, tức đến mức mặt đỏ tía tai, gân xanh nổi lên. Ngươi, tên dân đen này, trẫm sẽ khiến ngươi tan thây vạn đoạn, trẫm sẽ chu di cửu tộc nhà ngươi. Ông ta vừa ho khan, vừa nhìn về phía Tiêu Vân Thư, gào lên: hoàng hậu mau gọi cấm vệ quân vào, bắt tên tiện dân này lại, trẫm muốn hắn chết. Tiêu Vân Thư bị tiếng quát của hắn làm cho run lên, môi nàng mấp máy, nhưng khi đối diện với ánh mắt nửa cười nửa không của ta, rốt cuộc vẫn không dám cất lời. Đồ tiện nhân! Hoàng đế thấy vậy, tức đến nỗi tâm can như muốn nứt ra. Tốt lắm, hai ngươi, đồ cẩu nam nữ này, sẽ khiến các ngươi chịu hình phạt ngàn đao vạn khoét, để các ngươi chết không toàn thây. Ta khom người xuống, nhìn bộ dạng thảm hại của hắn, lạnh lùng cười một tiếng: cẩu hoàng đế, ngươi đã khiến thiên hạ lầm than, vơ vét tiền bạc mồ hôi nước mắt của bách tính, hậu cung mỹ nhân thành đàn, thế mà lại không có lấy một mụn con. Ngươi có nghĩ đến ngày hôm nay của mình không? Hắn trừng mắt nhìn ta, trong mắt toàn là sự oán độc, nhưng ngay cả sức để giơ tay cũng không còn. Ta đứng thẳng người dậy, nhìn về phía Tiêu Vân Thư đang run rẩy bên cạnh, giọng nói bình thản nhưng mang theo sức mạnh không thể cự tuyệt: hoàng hậu, giờ là lúc nàng phải lựa chọn, ta cùng trẫm sống tiếp hay là chết cùng hắn. Thế là hoàng đế cứ thế uất ức mà chết, bị ta và Tiêu Vân Thư làm cho tức giận phun một ngụm máu tươi, rồi ngã vật ra, tắt thở. Ta nhìn thi thể cứng đờ của hắn, trong lòng không hề có chút thương xót nào, chỉ cảm thấy vô cùng hả hê. Tên này lên ngôi năm 15 tuổi, đổi niên hiệu là Hoàng Hóa, kết quả lại trở thành bù nhìn của Thái hậu và 3 vị đại thần phò quốc. Tự mình không có bản lĩnh nắm quyền, lại vì chuyện đó không được trở nên hung bạo và nóng nảy. Không biết bao nhiêu cung nữ đã chết dưới tay hắn. Tiêu Vân Thư càng đáng thương hơn, cha nàng tướng quân Vân Huy chỉ vì từ chối gả nàng cho tên này, trực tiếp bị giáng chức ra biên ải. Nàng ấy vào cung vì an nguy của gia quyến, nếu không nhờ dung nhan khuynh quốc khuynh thành, e rằng đã sớm trở thành oan hồn dưới lưỡi đao. Bệ hạ an khang chăng? Bên ngoài điện đột nhiên truyền đến lời hỏi. Ta khẽ nhíu mày, nhưng Tiêu Vân Thư lại toàn thân run rẩy, khẽ nói:
Là huynh trưởng ta. Tiêu Trục Giã, nàng vội vàng giải thích. Tiêu Trục Giã là phó thống lĩnh cấm vệ quân, tối nay phụ trách hộ vệ hoàng cung, tuần tra đến đây, nghe nói có 2 vị hoàng đế vào tẩm cung, sợ có biến cố nên mới lấy hết can đảm hỏi thăm. Chức vụ này là sau khi hoàng đế giáng chức phụ thân nàng, ban cho Tiêu gia chút bồi thường. Ồ, thì ra là đại cữu ca. Ta thở phào nhẹ nhõm, nhìn dáng vẻ luống cuống của Tiêu Vân Thư, khóe môi không khỏi nhếch lên một nụ cười đầy ý vị. Hiện nay hoàng đế đã băng hà, chúng ta coi như là con châu chấu trên cùng một sợi dây, nàng không giúp ta chính là tự tìm đường chết. Ta hắng giọng lớn tiếng nói với bên ngoài, không có gì, trẫm đang cùng hoàng hậu nói chuyện riêng tư. Nói xong, ta kéo Tiêu Vân Thư, người đã thay xong xiêm y bước ra ngoài, tay nàng mềm mại và lạnh ngắt, còn hơi run rẩy, nhưng vẫn nắm chặt lấy ta. Dáng vẻ này khiến lòng ta mềm đi và cũng tăng thêm vài phần nắm chắc. Bệ hạ vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế, hoàng hậu thiên tuế, thiên tuế, thiên thiên tuế. Tiêu Trục Giã và đám cấm vệ quân đồng loạt quỳ xuống, không một ai dám ngẩng đầu nhìn chúng ta. Ta cố ý nâng cao giọng, nắm tay Tiêu Vân Thư nói, thật không ngờ hoàng hậu, tẩm cung của nàng lại có một mật đạo. Thú vị, thật quá thú vị. Lời này vừa nói cho cấm vệ quân nghe cũng là để che đậy cho 2 vị hoàng đế. Chuyện này bọn chúng ắt cho rằng là cung nhân hoa mắt, làm sao ngờ thật sự có người thế thân. Chuyện hoang đường đến thế mà thi thể của hoàng đế vẫn còn trong tẩm cung thì rắc rối lớn rồi. Tình hình đại vũ hiện nay vốn đã bất ổn, huống chi hoàng đế lại không có con nối dõi. Các phiên vương phương xa và hoàng thân trong kinh thành đều đang nhòm ngó ngai vàng. Trong cung không biết có bao nhiêu tai mắt của bọn chúng. Khi thi thể bị phát hiện thì ắt sẽ thiên hạ đại loạn. Ta phải mau nghĩ cách giải quyết. Vừa rồi một tiểu thái giám bỗng xông vào tẩm cung, làm hỏng hứng thú của trẫm, đã bị trẫm chém chết tại chỗ. Tiêu thống lĩnh, ngươi đi xử lý đi. Ta ra lệnh một cách thản nhiên, nhưng trong lòng lại vô cùng lo lắng. Ta đối với chuyện trong cung hoàn toàn không biết gì, chỉ đành trông cậy vào vị đại cữu ca này giúp đỡ. Tiêu Trúc Diệp đột nhiên ngẩng đầu, trong mắt đầy vẻ nghi hoặc. Trước đây hoàng đế ghét hắn cản trở hôn sự nên chưa từng có sắc mặt tốt, sao hôm nay lại hòa nhã đến vậy? Hắn nhìn sang Tiêu Vân Thư bên cạnh, thấy nàng khẽ gật đầu, rồi mới cúi đầu đáp lời, thần xin tuân chỉ. Ta thầm cười trong lòng, cấm vệ quân xử lý chuyện này chắc là đã quen tay. Trước đây hoàng đế giết cung nữ, thái giám, chắc đều do bọn họ thu dọn hậu sự. Đợi ta và Tiêu Vân Thư đi xa tiếng bước chân, chắc hắn thấy thi thể hoàng đế sẽ chỉ nghĩ hoàng đế lại nổi hứng sát sinh, sẽ không nghi ngờ gì thêm. Đến Càn Thanh cung, ta cho những cung nữ thái giám vì sợ hãi mà run rẩy vì lệnh cấm mà khiếp sợ đều được cho lui. Điện chỉ còn lại ta và Tiêu Vân Thư, nàng vẫn còn chút sợ hãi nhưng vẫn nhẫn nại, kể cho ta nghe tình hình trong cung. Thái hậu nắm giữ triều chính thế nào, thế lực của 3 vị đại phụ quốc là ra sao, những ai là người của hoàng đế, những ai là tai mắt của thái hậu. Ta nghe mà chăm chú vô cùng, trong lòng cũng dần có nắm bắt. Đêm đó ta và Tiêu Vân Thư ngủ chung giường, làn da nàng mịn màng như lụa, nằm trong lòng ta ngoan ngoãn như một chú mèo con, khiến ta ngỡ như tất cả những điều này không có thật. Tối qua ta còn đang tăng K996, sửa 74 phiên bản TPT, trắng 49 tiếng, sao lại xuyên không thành hoàng đế rồi chứ? Tuy ban đầu chỉ là người thế thân, nhưng bên cạnh có mỹ nhân tuyệt sắc như Tiêu Vân Thư, lại còn có cơ hội nắm giữ thiên hạ, thì đãi ngộ này tốt hơn kiếp trước quá nhiều. Nhưng nghĩ đến Tạ Thư Ảnh ở Cam Tuyền cung đêm qua, ta lại có chút dao động. Vị thái phi đó dung mạo yêu kiều diễm lệ, cứ như một yêu phi mê hồn vậy. Cái cảm giác đêm qua đến giờ ta vẫn còn dư vị vô tận. Nếu không phải tình thế hiện tại nguy hiểm, thật muốn đi tìm nàng ấy đóng cọc xuyên màn đêm, làm hôn quân đúng là sướng mà. Đã trưa rồi mà vẫn không ai đến làm phiền. Ta cảm khái rồi mở mắt ra, Tiêu Vân Thư bên cạnh vẫn đang ngủ say, nàng mi dài khẽ run lên, đẹp đến nao lòng. Trước đây khi xem lịch sử, ta luôn cảm thấy các hoàng đế đều mệt chết vì chính sự. Đó đã nghĩ nếu mình làm hoàng đế, nhất định phải làm một hôn quân. Không ngờ giờ đây lại thực hiện được. Nhưng nghĩ kỹ lại, triều đại võ này đã lung lay sắp đổ, dân chúng oán than khắp nơi. Nếu ta thực sự làm một hôn quân, sớm muộn gì cũng trở thành vua vong quốc. Đến lúc đó đừng nói mỹ nhân, mạng ta cũng không giữ được. Xem ra triều đình này phải chỉnh đốn lại rồi. Ta cúi xuống hôn lên trán Tiêu Vân Thư, nàng từ từ tỉnh lại, mắt mang vẻ mơ màng vừa ngủ dậy, khiến lòng ta nóng bừng. Lại âu yếm nàng một lúc lâu, rồi mới mạnh mẽ hôn nàng một cái. Đợi trẫm trở về. Ta vừa bước ra khỏi tẩm cung, liền thấy Tiêu Trúc Giã đứng đợi nơi cửa. Hắn thân hình cao lớn, khoác giáp trụ, thắt đai đeo đao, oai phong lẫm liệt như một vị thần tướng kim thân, khiến ta sáng cả mắt. Đây chính là phó thống lĩnh cấm vệ quân, nắm giữ binh quyền. Nếu có thể thu phục được hắn, sau này trong cung sẽ có thêm một trợ thủ đắc lực. Bệ hạ đã xử lý xong xuôi. Tiêu Trúc Giã cung kính bẩm báo toàn bộ quá trình xử lý sự việc, giọng điệu tuy cung kính nhưng vẫn phảng phất chút xa cách. Vất vả cho ngươi rồi. Ta bước tới vỗ nhẹ lên vai hắn, cố gắng tỏ ra thân thiết. Tiêu Trúc Giã rõ ràng cứng người lại, hay là hắn không ngờ ta lại chủ động gần gũi với hắn. Trước đây hai ta vốn chẳng ưa gì nhau. Ta thầm cười trong lòng, tình thế hiện tại đã khác. Hắn là huynh trưởng của Tiêu Vân Thư, tức là người của ta, nhất định phải thu phục cho tốt. Vừa hay ngươi đi cùng trẫm xử lý chút việc. Ta chuyển lời, ánh mắt trở nên sắc bén. Hiện tại hoàng đế vừa băng hà, trong cung ắt có kẻ sinh lòng khác, ta phải mau chóng nắm giữ quyền chủ động. Bước đầu tiên là phải giành lấy nhiều quyền lực hơn, khiến những kẻ có ý đồ bất chính không dám hành động liều lĩnh. Tiêu Trúc Giã sững lại một lát, sau đó cúi mình đáp, thần xin tuân chỉ. Ta dẫn hắn đi về phía Văn Uyên Các. Ta cùng Tiêu Trúc Giã đi trên đường trong cung, trong lòng đang tính toán làm sao để nắm giữ quyền lực trong tay. Văn Uyên Các kia là nơi nội các nghị chính,
đại quyền triều chính phần lớn đều qua nơi đây, chỉ cần nắm giữ được nơi này, liền có thể xé toạc kẽ hở của Thái hậu và Tam đại phụ thần. Nhưng vừa đến cửa Văn Uyên Các, lại bị một lão thái giám chặn lại. Này lão thái giám khoác bộ quan phục thái giám màu tím sẫm, tóc búi gọn gàng, ánh mắt nhìn ta chẳng có chút kính sợ nào với thiên tử. Cái vẻ ngạo mạn ấy cứ như đang xét nét một gã hề rong rêu, lại còn chậm rãi cất lời: bệ hạ. Chỉ hai chữ ấy nhạt nhẽo như gọi một con chó mèo đầu đường. Lông mày ta lập tức nhíu lại, cố nén cơn giận trong lòng. Ta quát: tránh ra! Một tên thái giám dám cản đường hoàng đế, quyền uy của triều đại Vũ này đã bị tước đoạt đến tận cùng rồi sao? Nhưng lão thái giám kia đứng im như khúc gỗ, không hề nhúc nhích, lại còn chậm rãi hỏi: bệ hạ đến Văn Uyên Các có việc gì sao? Cái vẻ điệu bộ ấy cứ như hắn mới là chủ nhân nơi này, còn ta lại thành kẻ không mời mà đến. Trẫm là hoàng đế, tự nhiên là đến xử lý chính vụ. Ta trừng mắt nhìn hắn, tay nắm chặt trong tay áo, móng tay đã bấm sâu vào da thịt. Lão già này ắt hẳn có kẻ chống lưng, hoàn toàn không coi ta ra gì, loại không biết nghe lời, không xem hoàng đế ra gì như thế này, giữ lại chỉ là tai họa trong cung. Trong lòng ta lập tức nảy sinh sát ý, không ngờ hắn lại không hề hoảng sợ, còn lôi cả chỗ dựa ra. Thái hậu nương nương có chỉ dụ, bệ hạ không được vào Văn Uyên Các, mọi chính vụ giao cho nội các xử lý, cuối cùng do tư lễ giám phê hồng là được. Thái hậu Ôn Thục Thanh này là con gái của thủ phụ Ôn Cẩm, cung thái hậu buông rèm nhiếp chính, ngoài triều thủ phụ nắm quyền, nhà họ Ôn này sắp biến triều đại Vũ thành nhà của bọn họ rồi. Ta, vị hoàng đế này chẳng khác nào con rối trong tay họ. Nghe đến đây, cơn giận trong ta bùng lên, không thể nhịn được nữa, một cước đá thẳng vào ngực lão thái giám. Hỗn xược, ngươi là tên cẩu nô tài, muốn chết sao? Chỉ nghe một tiếng thịch trầm đục, lão thái giám như một bao tải rách bay xa hơn một trượng, va mạnh vào cánh cửa son của Văn Uyên Các, một ngụm máu phun ra, nhuộm đỏ cả bậc đá trước cửa. Hắn nằm trên đất, trước tiên là vẻ mặt ngỡ ngàng, e rằng chưa từng nghĩ ta dám ra tay. Ngay sau đó, ánh mắt nhìn ta trở nên hung tợn, hắn gào lên: bệ hạ, đây là thánh chỉ của thái hậu nương nương, hay không sợ thái hậu trách tội sao? Trách tội ta? Ta cười lạnh một tiếng, lười thèm để ý đến hắn. Ta quay đầu, nói với Tiêu Trục Dã một câu tùy ý, kéo xuống đánh chết. Tiêu Trục Dã ánh mắt xiết lại, lập tức phất tay cho hai cấm vệ quân tiến lên, kéo lão thái giám đi như kéo một con chó chết. Lão thái giám kia vẫn còn giãy giụa la hét, tiếng kêu ngày càng xa dần, cuối cùng biến mất ở cuối con đường trong cung. Ta liếc nhìn những người hầu đứng xung quanh, ai nấy đều sợ đến mức không dám ngẩng đầu, không một ai dám nhìn thẳng vào ta. Ngươi thấy chưa, đây chính là uy quyền hoàng gia, dù chỉ là bề ngoài cũng đủ để trấn áp những kẻ định bợ xu nịnh này. Bệ hạ giá lâm. Theo tiếng hô của người thông báo, ta chỉnh lại long bào trên người, bước những bước chân vững vàng vào Văn Uyên Các. Tiêu Trục Dã đi sát phía sau ta, tiếng giáp trụ va chạm của hắn trong điện các tĩnh lặng càng thêm rõ ràng, khiến lòng ta thêm phần tự tin. Theo lễ nghi, khi nội các nghị chính, các đại thần không cần quỳ lạy, nhưng hoàng đế giá lâm ít nhất cũng phải đứng dậy nghênh đón. Ta đảo mắt nhìn một vòng, liền thấy ở vị trí thủ phủ ngồi một vị công tử trẻ tuổi, người này mặc cẩm bào, vẻ mặt kiêu ngạo. Thấy ta bước vào, chẳng những không đứng dậy, lại còn liếc ta một cái lạnh nhạt, ánh mắt khinh miệt ấy gần như tràn ra ngoài. Lòng ta thầm nghi hoặc, trong ký ức của nguyên chủ, thủ phụ Ôn Cẩm là một lão già gần 50, chàng trai trước mắt này trông chỉ ngoài 20, sao có thể là thủ phụ? Ta dừng bước định đến ngai vàng, chỉ vào hắn mà hỏi: ngươi là ai, sao lại ngồi ở vị trí của thủ phụ? Một vị đại thần râu dê bên cạnh vội vàng bước lên một bước, cúi mình giải thích: bệ hạ, đây là Ôn Cảnh Hành, con trai của thủ phụ Quốc Cữu gia. Ta nhướng mày, bước lên ngai vàng ngồi xuống. Tiêu Trục vẫn đứng sau lưng ta như một vị thần hộ mệnh. Ta nhìn Ôn Cảnh Hành, cố ý dùng giọng điệu đầy nghi hoặc mà nói: thủ phụ đã về hưu rồi sao? Sao hắn lại ở đây? Lời vừa thốt ra, cả triều đình chợt im lặng. Nhiều vị đại thần trên mặt đều lộ vẻ kinh ngạc. Ôn Cẩm chưa đến 50, thân thể cường tráng, sao có thể về hưu được? Vị hoàng đế này hôm nay làm sao vậy? Sao lại hỏi những lời hồ đồ như thế? Ôn Cảnh Hành cũng sững sờ, sau đó không hài lòng nhìn về phía cửa, chắc đang nghĩ sao thái giám dạ chặn đường lại không ngăn được ta. Hắn tựa lưng vào ghế, tư thái lơ đễnh, giọng điệu đầy vẻ khinh thường: bệ hạ, ta ở đây chỉ là thay phụ thân lo liệu công việc. Hắn hoàn toàn không coi ta ra gì. Cũng phải thôi, kia nguyên chủ trước mặt thái hậu và Ôn Cẩm chỉ là một kẻ nhu nhược, vô dụng, không binh quyền, không thế lực, ngay cả một người đáng dùng cũng không có, chỉ là một hoàng đế bù nhìn, hữu danh vô thực. Trong lòng Ôn Cảnh Hành, ta, vị hoàng đế này e rằng còn chẳng có phần trọng lượng bằng con trai của thủ phụ. Ta khẽ gõ ngón tay lên tay vị ngai vàng, trong lòng thầm tính toán: Ôn Cảnh Hành này quả là một mục tiêu tốt, trừng trị được hắn, vừa có thể lập uy, lại vừa có thể răn đe Ôn Cẩm và thái hậu, thật là nhất cử lưỡng tiện. Ta ngẩng đầu nhìn Ôn Cảnh Hành, khóe môi nhếch lên một nụ cười lạnh: thay phụ thân phân ưu, chấm sao lại không hay biết? Chức vị thủ phụ nội các ai có thể tra truyền con nối, trở thành gia tộc thiên hạ sao? Lời ta vừa dứt, trong Văn Uyên Các nhất thời náo động như tổ ong vỡ tổ. Mấy vị đại thần như tranh nhau lên sân khấu, vội vàng đứng ra bênh vực Ôn Cảnh Hành. Người này nói hắn thay phụ thân lo liệu việc khó, người kia lại nói công vụ nội các phức tạp, nhị công tử đến giúp là hợp tình hợp lý. Ta lạnh lùng quan sát đám người này, trong lòng như gương sáng tỏ, bọn chúng đều là tay chân của Ôn Cẩm, nhất định phải che chở cho chủ tử nhà mình. Đúng lúc này, Tả thị lang bộ lại là Hoắc Sách bước lên trước một bước, giọng hắn vang dội như đang kêu oan: bệ hạ giá lâm thật đúng lúc, đại học sĩ Ôn Cảnh Hành dưới phạm trên coi thường tôn ti trật tự, xin bệ hạ hạ chỉ bãi bỏ chức đại học sĩ Văn Uyên Các của hắn, đánh vào đại lao, chờ mùa thu xử trảm. Lời hắn vừa thốt ra, lập tức có một đám người theo đó phụ họa. Sự ăn ý đó như thể đã được tập dượt từ trước. Ta nhìn theo hướng tay họ chỉ,
chỉ thấy một lão già gầy gò đứng ở một góc, áo quan đã bạc màu vì giật rũ, nhưng lưng lại thẳng tắp như cây tùng trên vách đá. Dù trông có vẻ yếu ớt, nhưng ánh mắt lại toát lên vẻ không chịu khuất phục. Đối diện với lời chỉ trích của bá quan Văn Võ, trên mặt hắn không hề có chút gợn sóng nào, quả thực có chút khí tiết của bậc văn nhân. Trong lòng ta chợt nảy sinh hứng thú, vị Lý Chiêu này xem ra giống như là người có thể dùng cho ta. Hiện tại bên cạnh ta chỉ có Tiêu Trúc Dã là có thể trông cậy, trên triều đình còn chẳng có ai giúp ta nói lời nào. Nếu có thể kéo Lý Chiêu về phe ta, ít nhất cũng không cần phải cô độc đơn độc chiến đấu nữa. Ta không để ý đến lời lẽ ồn ào của Hoắc Sách, mà lại hướng ánh mắt về phía Ôn Cảnh Hành, mắt khẽ nheo lại, giọng nói lạnh lẽo tựa băng giá. Thân phận trắng, ngươi chỉ là một thân phận trắng không có công danh, sao lại có thể vào Văn Uyên Các? Đây không phải là nơi ngươi nên đến, cút ra ngoài cho trẫm. Ta đã sớm không vừa mắt tên tiểu tử này rồi. Ta đường đường là một vị hoàng đế bước vào, hắn lại ngồi ở vị trí thủ phủ mà không hề nhúc nhích, không chút tôn kính cơ bản nào. Hôm nay nếu không dạy cho hắn bài học, sau này những kẻ này càng thêm coi thường ta mà làm càn. Ôn Cảnh Hành, cái gai mắt này nhất định phải nhổ bỏ. Ôn Cảnh Hành vốn đang bình tĩnh tự tại, sắc mặt bỗng chốc tái mét, xanh một mảng, trắng một mảng. Hắn là con trai của thủ phủ, tỷ tỷ lại là thái hậu, từ nhỏ đến lớn chưa từng chịu nhục nhã như vậy, huống chi lại là trước mặt bá quan Văn Võ. Điều này quả thực là đem mặt hắn ấn xuống đất. Ta trà sát mạnh, hắn ngồi trên ghế, hai tay nắm chặt tay vịn, các đốt ngón tay đều trắng bệch, nhưng lại không biết nên phản bác hay nên đứng dậy, cả người như bị đóng băng tại chỗ, xấu hổ đến mức muốn tìm một cái khe đất để chui xuống. Trong các chỉ có Lý Chiêu, trong đôi mắt đục ngầu kia thoáng qua một tia kiên định, ánh mắt hắn nhìn ta mang thêm vài phần dò xét. Cũng là vậy, ngoài kia đồn rằng trẫm là một vị hoàng đế bù nhìn nhu nhược, hôm nay bỗng nhiên cứng rắn như vậy, ai thay trẫm cũng thấy kỳ lạ. Hoắc Sách thấy Ôn Cảnh Hành đã ra tay, vội vàng đứng ra giảng hòa, khởi bẩm bệ hạ, quốc cữu gia tham dự chính sự đều là do thái hậu nương nương và thủ phụ đặc biệt cho phép, lại là thái hậu. Ngọn lửa trong lòng trẫm bỗng chốc bùng lên, giọng nói mang theo sát khí, ánh mắt như dao bắn về phía Hoắc Sách. Hoắc thị lang, ngươi có phải quên rồi không? Trẫm mới là hoàng đế của Đại Võ. Hoắc Sách bị ánh mắt của trẫm nhìn đến sững sờ, sắc mặt lập tức tái nhợt. Hắn có lẽ chưa từng nghĩ tới, vị hoàng đế trước đây luôn răm rắp nghe lời, hôm nay lại dám nói chuyện với hắn như vậy. Hắn hé miệng muốn phản bác, nhưng lời nói đến miệng lại nuốt ngược vào. Dù sao thì thân phận hoàng đế của trẫm vẫn ở đây, chỉ cần Ôn Cảnh không dám công khai tạo phản, thân phận của trẫm vẫn có thể đè hắn xuống một bậc. Trẫm không để ý đến Hoắc Sách nữa, quay đầu hỏi Lý Chiêu, Lý đại học sĩ, một kẻ dân thường chưa được triệu kiến mà lại tự ý vào Văn Uyên Các nghị chính, tội danh này nên định như thế nào? Lý Chiêu phản ứng nhanh vô cùng, tiến lên một bước, cúi mình đáp rằng, bẩm bệ hạ, tự tiện vào Văn Uyên Các tham dự chính sự, đây là tội khi quân, nên bị đánh vào thiên lao, sau mùa thu chém đầu. Hắn dừng lại một chút, lại bổ sung thêm, còn nữa, Ôn Cảnh Hành thân là dân thường, thấy bệ hạ mà không quỳ, đây là tội vô quân vô phụ, thuộc tội đại bất kính. Theo luật pháp Đại Võ, đối với hoàng đế bất kính thì phải chu di cửu tộc. Lời này vừa nói ra, sắc mặt Ôn Cảnh Hành sắc mặt lập tức tái nhợt, trước đó hắn còn cứng miệng lắm. Bệ hạ, thân chỉ là thay thủ phủ phân ưu, huống chi chuyện này thái hậu nương nương cũng đã đồng ý. Bệ hạ, hậu cung không được can chính, thái hậu nương nương tuy thân phận tôn quý nhưng không có quyền can dự triều chính. Lý Chiêu lập tức đáp lời, chỉ một câu nói đã khiến Ôn Cảnh Hành không nói nên lời. Ôn Cảnh Hành lúc này quả thực hoảng hốt, hắn e rằng không ngờ sự ngạo mạn nhất thời của mình lại phạm phải tội lỗi lớn đến vậy. Hắn đột ngột đứng bật dậy khỏi ghế, do dự một lát, cuối cùng miễn cưỡng quỳ xuống, nhưng bàn tay rũ xuống bên mình lại nắm chặt, trong mắt toàn là phẫn nộ và oán hận. Đây có lẽ là lúc hắn mất mặt nhất đời. Thân phận cao quý và tôn nghiêm bị xé nát trước mặt ta. Đây là Văn Uyên Các, là nơi tể tướng quốc gia bàn việc lớn, nơi này không có quốc cữu, chỉ có quân thần. Ta nhìn chằm chằm hắn, giọng điệu không hề dịu đi chút nào. Ngươi là một bạch thân, tự tiện xông vào Văn Uyên Các đã là tội chết, còn dám nghị luận chính sự, dù có lăng trì ngàn đao vạn cắt cũng không quá đáng. Cấm vệ quân ở đâu? Bên ngoài cửa lập tức vang lên tiếng giáp trụ va chạm, một đội cấm vệ quân chỉnh tề bước vào, đứng nghiêm chỉnh trong điện. Khí thế ấy thật đáng sợ. Hoắc Sách lúc này thật sự hoảng loạn, vội vàng bước lên một bước, giọng nói đều run rẩy. Bệ hạ, không thể như vậy, chuyện này vẫn nên đợi tể tướng đại nhân trở về rồi hãy xử lý đi. Những tính toán nhỏ nhen trong lòng hắn ta rõ như lòng bàn tay. Nếu Ôn Cảnh Hành chết ở đây, Ôn Cẩm chắc chắn sẽ không tha cho hắn. Chức vị thượng thư bộ lại mà hắn hằng mong mỏi cũng chẳng còn hy vọng. Thủ phụ. Ta đập mạnh xuống long ỷ, tức giận đến bốc hỏa. Xem ra trong mắt Hoắc Thế Lang chỉ có thủ phụ, hoàn toàn không có trẫm là thiên tử. Chỗ dựa lớn nhất của ta hiện nay chính là thân phận hoàng đế này. Chỉ cần Ôn Cẩm chưa dám công khai tạo phản, ta có thể dùng thân phận này đè bẹp bọn chúng. Nhưng đúng lúc này, bên ngoài chợt truyền đến một giọng nói thay thế, hét lớn rồi xông thẳng vào. Có chiếu chỉ của thái hậu nương nương, khẩn triệu bệ hạ đến Dực Nguyệt cung diện kiến. Lông mày ta lập tức nhíu lại, lại làm kinh động đến thái hậu. Tuy hậu cung không được can thiệp chính sự, nhưng ở Đại Võ, chữ hiếu là thiên điều. Nếu ta dám kháng chỉ không đi, chính là bất hiếu. Đến lúc đó Ôn Cẩm và bọn chúng sẽ lấy cớ này để làm khó dễ. Dù là Hán Vũ đế uy chấn thiên hạ, chẳng phải cũng bị Đậu thái hậu áp chế suốt 6 năm sao? Bây giờ muốn xử tử Ôn Cảnh Hành, e rằng không dễ dàng như vậy. Nhưng nhìn bộ dạng vinh vào cậy thế của Hoắc Sách, lòng ta vẫn không nguôi giận.
thằng nhóc này đúng là một con chó của Ôn Cẩm, không dạy dỗ nó, lòng ta không thể hả giận, nói với Thái hậu rằng trẫm đang xử lý chính sự, sau khi xong việc, tự nhiên sẽ đến cung thỉnh an Thái hậu. Ta trầm giọng nói, nhưng tên thái giám truyền chỉ kia không biết sống chết, lại lớn tiếng la rằng, Thái hậu nương nương có chiếu chỉ, cần gặp bệ hạ ngay, không được chậm trễ. Hỗn xược! Ta hoàn toàn nổi giận, bọn chúng cứ lấy Thái hậu và thủ phụ ra để áp chế trẫm, thật coi trẫm là kẻ dễ bắt nạt sao? Cút ra ngoài cho trẫm! Cấm vệ quân trong điện đều là tâm phúc của Hạ Vân. Thấy Hạ Vân khẽ gật đầu, lập tức xông lên, cứ như kéo một con chó chết mà lôi tên thái giám kia ra ngoài. Tiếng kêu thảm thiết của tên thái giám càng lúc càng xa. Văn Uyên Các lại trở nên tĩnh lặng. Trẫm lại hướng mũi giáo về phía Hoắc Sách, giọng nói lạnh lẽo có thể đóng băng người ta. Hoắc Sách, ngươi thân là Tả thị lang bộ lại, miệng một câu là thủ phụ, ngươi đây là coi thường trẫm sao? Hoắc Sách sợ đến mức chân nhũn ra, vội vàng khom lưng, thần không dám. Trẫm cười lạnh một tiếng, ánh mắt như kim châm nhìn chằm chằm hắn. Vậy tại sao ngươi còn chưa quỳ xuống? Hoắc Sách toàn thân run rẩy, sắc mặt trắng bệch như giấy. Hắn nhìn trẫm, lại nhìn đám cấm vệ quân đang nhìn chằm chằm bên cạnh, cuối cùng hai chân khuỵu xuống, kịch một tiếng quỳ rạp xuống. Trong lòng trẫm hiểu rõ, chuyện này chỉ là tạm thời. Ôn Cảnh Hòa và Thái hậu chắc chắn sẽ không bỏ qua dễ dàng như vậy. Tiếp theo đến Dịch Nguyệt cung, e rằng một cơn bão táp lớn hơn đang chờ đợi trẫm. Long phu chậm rãi đi trên quan đạo. Ta khẽ vén một góc màn xe, nhìn về phía Tiêu Trục Dã đang hộ vệ bên cạnh. Gã này tính tình khá cố chấp, nhưng lại toát ra vẻ chân thật khó có được. Muội muội hắn là hoàng hậu, hắn lại không mượn thân phận hoàng thân quốc thích để trục lợi, chỉ vì chuyện trước kia ngăn cản hôn sự của muội muội đã gây hiềm khích với nguyên chủ. Nếu hắn chịu cúi đầu lấy lòng, đâu đến nỗi đến bây giờ vẫn chỉ là phó thống lĩnh cấm vệ quân. Lại đây, ta vẫy tay với hắn. Tiêu Trục Dã vẻ mặt khó hiểu, nhưng vẫn nhanh nhẹn bước đến bên Long Phan, cúi người chờ ta dặn dò. Chuyện cha chàng, trước đây là trẫm nhất thời hồ đồ, ta đột nhiên nhắc đến việc hạ tướng quân bị giáng chức đi biên cương. Thấy đồng tử mắt hắn hơi co lại, rồi nói yên tâm, không lâu nữa trẫm sẽ khôi phục chức quan cho hắn. Nguyên chủ trước đây từng tuyên bố sẽ bắt hạ tướng quân ở biên cương đến chết. Tiêu Trục Dã nghe ta nói vậy, quả nhiên sững người tại chỗ, ánh mắt đầy vẻ không dám tin. Thần thay mặt cha tạ ơn đức của bệ hạ. Sau khi hắn phản ứng lại, liền muốn quỳ xuống hành lễ, bị ta đưa tay ngăn lại. Miễn đi. Giọng ta bình thản nhưng lại mang theo uy nghiêm không thể nghi ngờ. Trẫm suy đi tính lại, quyết định chỉnh đốn triều cương. Chuyện trong cung ngoài cung này vẫn cần ngươi giúp trẫm một tay. Từ xưa đến nay, hoàng đế đều thích dựa vào ngoại thích để củng cố quyền lực. Nhà họ Hạ bây giờ cùng ta là châu chấu trên một sợi dây, không dùng thì phí. Ta nhìn gò má căng thẳng của hắn, từ từ ném ra một gói quà lớn. Vị trí tổng quản cấm vệ quân đã bỏ trống từ lâu, ngươi nhận đi. Tuy nguyên chủ dùng Tiêu Trục Dã, nhưng vẫn luôn kiêng dè binh quyền trong tay hắn, chỉ chịu cho chức phó. Bây giờ ta muốn xáo trộn lại, đương nhiên phải lôi kéo lòng người trước. Cấm vệ quân là sự bảo đảm của hoàng cung, nắm được đội quân này trong tay, trong lòng mới yên tâm. Thân thể Tiêu Trục Dã đột nhiên run lên, ngẩng đầu nhìn, ánh mắt ta đầu tiên là kinh ngạc, tiếp đó hắn chuyển sang cuồng hỉ. Hắn dập đầu khấu tạ. Tiêu Trục Dã nhất định không phụ sự tín nhiệm của bệ hạ. Ta trong lòng hiểu rõ, hắn không còn lựa chọn nào khác. Tiêu Vân Thư đã trở thành hoàng hậu, thế ra họ Tiêu liền gắn bó với hoàng tộc. Nếu ta sụp đổ, thì Tiêu gia cũng phải cùng ta lụi bại. Cầm lấy vật này, ta lấy ra ấn chương tùy thân bên hông. Mau đi tiếp quản cấm vệ quân. Nếu có kẻ nào không phục, hãy tiên trảm hậu tấu. Ấn chương này đại diện cho hoàng quyền, có nó, Tiêu Trục Dã hành sự sẽ thuận tiện hơn nhiều. Ta dừng lại một chút rồi nói, trẫm sẽ ở Dịch Nguyệt cung cầm chân thái hậu, ngươi hãy mau chóng hành sự. Vi thần tuân chỉ. Tiêu Trục Dã nhận lấy ấn chương, cẩn thận cất giữ, rồi cùng vài thuộc hạ thân tín vội vã rời đi. Nhìn bóng lưng hắn khuất dần, lòng ta mới thoáng an tâm đôi chút. Cấm vệ quân đã nằm trong tay, ít nhất là trong hoàng cung này, ta không còn phải co đầu rụt cổ như trước nữa. Chẳng mấy chốc, Long Phan đã tới Dịch Nguyệt cung, vừa bước vào cổng viện liền thấy một tiểu hài tử chừng 10 tuổi ngồi trên ghế đá, tay ôm một quyển kinh thư đang ngâm đọc. Đây là Triệu Vương Thẩm Giật, thất tử của tiên đế. Mẫu thân hắn khó sinh qua đời, sau đó được ban cho thái hậu không con nối dõi nhận nuôi. Hắn thấy ta bước vào, chỉ lạnh nhạt liếc nhìn một cái cũng chẳng thèm chào hỏi, cứ như thể ta, vị hoàng đế này chỉ là một kẻ qua đường không đáng kể. Xem ra thái hậu bình thường đã rót vào tai hắn không ít những lời lẽ rằng hoàng đế là kẻ vô dụng. Ta không để ý đến hắn, thẳng tiến vào trong cung. Trong điện treo một lớp rèm trâu, phía sau rèm mờ ảo có thể thấy một bóng hình quý phái, khuỷu tay chống trên tay vịn ghế phượng, tay đỡ lấy má, trông có vẻ hơi lười nhác. Thái hậu nương nương, bệ hạ đã giá lâm. Ý thái giám vừa rồi bị hạ quan cho người đuổi đi, lúc này đang khom lưng ghé sát mành châu để tâu trình, giọng điệu đầy vẻ mong công. Sao lâu thế mới đến? Từ sau mành châu vọng lại giọng nói của thái hậu Ôn Thư Khanh, mang theo chút không vui. Vị thái giám kia lập tức bày ra vẻ mặt đáng thương, thêm mắm dặm muối kể lể với thái hậu rằng là do bệ hạ tìm đủ mọi lý do thoái thác, lại còn ném nô tài ra ngoài điện. Thái hậu nương nương, người không biết đâu, lần này nô tài chịu thiệt thòi lớn. Vừa nói, hắn ta còn lén lút liếc mắt nhìn ta một cái đầy khiêu khích, cười lạnh, lời so đo với hạng tép diêu này. Hoàng đế có chuyện này sao? Giọng Ôn Thư Khanh lại vang lên, mang theo ngữ khí chất vấn. Trẫm vừa rồi đang xử lý chính vụ nên đến muộn đôi chút. Ta nói giọng đều đều, không có ý giải thích thêm, nhưng lời này như châm ngòi thuốc nổ. Sau mành châu lập tức chuyển đến giọng nói giận dữ của Ôn Thư Khanh. Ai ra không phải đã dặn không cho ngươi xử lý chính vụ sao? Sao ngươi lại cố ý xông vào Văn Uyên Các, làm loạn triều chính thành một mớ hỗn độn? Ta suýt nữa bị nàng ta chọc cười. Trẫm là thiên tử, xử lý chính vụ chẳng phải là lẽ đương nhiên sao? Cái từ làm loạn triều chính kia từ đâu ra vậy? Sau mành châu chợt im lặng,
ta có thể hình dung, lúc này Ôn Thư Khanh chắc chắn đang kinh ngạc tột độ. Trước đây, nguyên chủ kia trước mặt hắn luôn vô cùng ngoan ngoãn, đến hơi thở cũng không dám lớn tiếng, làm sao dám cãi lại hắn như vậy. Một lúc lâu sau, nàng ta mới hoàn hồn lại, giọng điệu mang theo vẻ chế giễu. Ai ra đã sớm nói rồi, ngươi tuổi còn trẻ mà đối với chính sự lại chẳng hay biết gì, bảo ngươi xử lý triều chính, thiên hạ này chẳng phải sẽ loạn lạc cả sao? Lời vừa dứt, mảnh châu rèm lụa bỗng bị vén lên, Ôn Thư Khanh từ bên trong bước ra. Đây là lần đầu tiên ta nhìn rõ dung nhan nàng, lông mày tựa lông chim bói cá, làn da tựa ngọc xương chi, gò má mịn màng như cánh hoa đào, chiếc châm phượng kim cài bên tóc mai lấp lánh ánh vàng. Ánh mắt nàng toát lên vẻ kiêu ngạo lạnh lùng, nhưng lại càng thêm phần quyến rũ động lòng người. Nàng khẽ lắc hồng liễu, những món trang sức vàng trên người va vào nhau leng keng, chân sen nhẹ nhàng, khiến ngay cả tà váy bay lên cũng đầy phong tình. Nói nàng đẹp hơn Tây Thi cũng chẳng quá lời, thanh tao hơn Nga Hoàng cũng không hề khoa trương. Ta từng gặp Tạ Sơ Ảnh trời sinh đã có sức mê, hoặc cũng từng thấy Tiêu Vân Thư đẹp tựa tiên nữ, nhưng Ôn Thư Khanh lại khác biệt với họ. Nàng mang một vẻ đằm thắm của người phụ nữ trưởng thành, mỗi cử chỉ đều có thể khiến người ta hồn siêu phách lạc, giống như một đóa mẫu đơn đang độ rực rỡ nhất, vừa cao quý lại vừa yêu kiều, khiến người ta nhìn một cái là không thể rời mắt. Đặc biệt là khuôn mặt nàng, có chút giống với nữ vương quốc nữ mà ta từng thấy ở kiếp trước, đẹp đến mê hồn. Nhưng ta nhanh chóng lấy lại tinh thần, giờ không phải lúc để ngắm mỹ nhân. Ta nhìn thẳng vào ánh mắt nàng, giọng quả quyết, trẫm đã không còn nhỏ nữa. Nếu trong điện không có người khác, ta thật muốn hỏi nàng dựa vào đâu mà ra lệnh cho ta. Ta dừng lại một chút, tung ra lời đã suy tính từ lâu. Trẫm đã ngoài 20, còn Triệu Vương mới 10 tuổi, thế mà đã bắt đầu tiếp xúc chính sự. Thái hậu nương nương, ngài có phần thiên vị quá rồi đấy. Lời này là do Tiêu Vân Thư nói với ta. Triệu Vương mới 4 tuổi, Thái hậu đã mời đại nho về dạy hắn học hành, lại thường xuyên đưa hắn đi nghe triều chính. Người sáng mắt đều hay, bà ấy muốn bồi dưỡng Triệu Vương thành hoàng đế tương lai. To gan! Ôn Thư Khanh quát lớn một tiếng, sắc mặt lập tức trầm xuống, nhưng dường như bà chợt nghĩ ra điều gì, liền quay sang các cung nữ thái giám trong điện nói: các ngươi lui ra ngoài trước, đóng chặt cửa lại, không ai được phép vào. Cung nhân không dám hỏi nhiều, đều lui ra ngoài. Cánh cửa điện khép lại nhẹ nhàng, chỉ còn lại ta và Ôn Thư Khanh. Bà ta bước đến trước mặt ta, ánh mắt lạnh băng. Ngươi từ nhỏ đã không học hành, khi trẻ lại đắm chìm tửu sắc, làm thân thể hư hao, nay đã 20 tuổi mà vẫn chưa có lấy một mụn con. Ai ra đã quyết định cho Triệu Vương nhập vị Đông Cung, để tránh sau này vì không có người kế vị mà thiên hạ đại loạn. Ta chợt hiểu ra, thì ra nguyên chủ vội vàng tìm ta làm thế thân, không chỉ vì sinh con, mà còn vì đã nhận ra nguy hiểm. Một khi Triệu Vương được lập làm thái tử, thì vị hoàng đế này sớm muộn cũng sẽ chết yểu. Hơn nữa, nguyên chủ khi làm thái tử, cung điện toàn mỹ nhân, rõ ràng là có kẻ cố tình khiến người đắm chìm tửu sắc, làm hư thân thể, để dọn đường cho Triệu Vương. Thật là một thái hậu mưu tính chu toàn, thật là Ôn gia tâm địa độc ác. Ta nhìn khuôn mặt tuyệt mỹ của Ôn Thư Khanh, lòng lại có chút lạnh lẽo. Ta biết cuộc đối đầu hôm nay, hoặc là ta hoàn toàn nắm giữ cục diện, hoặc là sẽ chết thảm khốc. Thái hậu muốn lập Triệu Vương làm thái tử, đã hỏi ý kiến ta, vị hoàng đế này chưa? Ta chậm rãi cất lời, trong lời nói thoáng ẩn một tia sát ý khó nhận ra. Trẫm còn chưa băng hà, ngôi vị thái tử đại võ này đâu thể để kẻ khác định đoạt. Ta nhìn chằm chằm Ôn Thư Khanh, khuôn mặt tuyệt mỹ ấy, cảm giác lạnh lẽo trong lòng như muốn đóng băng ta. Chẳng trách thân thể nguyên chủ ngày càng suy nhược, trở thành kẻ bệnh tật ốm yếu, thì ra là do Ôn Cẩm, Ôn Thư Khanh, cặp cha con này bày ra mưu đồ. Họ cố tình dung túng cho nguyên chủ đắm chìm tửu sắc, chính là muốn hủy hoại thân thể hắn, để hắn trở thành con rối mặc người bài bố. Nhưng họ quên mất, nguyên chủ tuy tính tình nóng nảy, nhưng tuyệt không phải kẻ ngu xuẩn. Hắn thông thạo kinh sử, khi bàn luận việc quân quốc thì tư duy rất mạch lạc, cũng có chính kiến riêng. Chính vì có chính kiến này, Ôn Cẩm đã trở nên sốt ruột, cho rằng hắn khó lòng kiểm soát, liên tính toán thay đổi người kế vị. Thẩm Giật mới 10 tuổi, chẳng hiểu gì, một khi được lập làm thái tử, đợi nguyên chủ ngoài ý muốn qua đời, Ôn Cẩm có thể vững vàng nắm giữ triều chính, cộng thêm Ôn Thư Khanh quản lý hậu cung, thì thiên hạ đại võ này chẳng phải đã trở thành bữa ăn trong lòng bàn tay của nhà họ Ôn các ngươi sao? Ta không kìm được mà cười lạnh. Nếu các ngươi đều muốn ta chết, vậy ta cũng chẳng cần khách sáo với các ngươi. Ta thản nhiên bước tới một bước, khóe môi mang nụ cười thoảng qua. Ồ, muốn để hoàng đệ vào Đông Cung sao? Đúng vậy. Ôn Thư Khanh đáp lời, giọng điệu bình thản, nhẹ nhàng như đang nói hôm nay ăn gì. Ta lại bước thêm một bước, lại gần nàng hơn chút, nụ cười trên môi càng thêm rõ rệt, đầy vẻ chế giễu và lạnh lẽo tột cùng. Từ xưa đến nay, chỉ khi hoàng đế không còn con nối dõi và băng hà, người ta mới có thể chọn thân vương kế vị. Nhưng trẫm là hoàng đế còn sống sờ sờ đây, ngươi đã vội vàng muốn đưa lão thất vào Đông Cung, chưa kể điều này có hợp với quy tắc tổ tông hay không? Chẳng lẽ người cho rằng ta không sống được bao lâu nữa sao? Văn Thư Khanh sắc mặt không thay đổi nhiều, chỉ lẳng lặng liếc ta một cái. Hoàng đế nghĩ nhiều rồi, đây chẳng qua chỉ là chuẩn bị trước mà thôi. Chuẩn bị trước? Cười nhẹ một tiếng, chuyển đề tài, giọng điệu có chút kỳ lạ. Cũng phải, mẫu hậu người thông minh cơ trí, có dũng có mưu, quản lý hậu cung đâu vào đấy, chuyện triều chính cũng nằm trong tầm kiểm soát, suy tính quả thực chu đáo. Văn Thư Khanh rõ ràng sững người một chút, nghi hoặc nhìn ta, nhưng giây tiếp theo, sắc mặt nàng đã thay đổi. Không biết từ lúc nào, ta đã đi đến trước mặt nàng, hai chúng ta chỉ cách nhau khoảng một tấc, nàng đã có thể cảm nhận được hơi thở nóng ấm của ta. Chỉ là ta hơi cúi người, áp sát vào tai nàng, hạ giọng, mang theo chút trêu chọc. Ngươi cái gì cũng hiểu, nhưng lại không hiểu đàn ông, sao người lại chắc chắn thân thể ta không thể sinh con được chứ? Hỗn xược! Văn Thư Khanh giật mình, mặt đỏ bừng lên,
lớn tiếng quát mắng ta. Ta không những không lùi lại, ngược lại còn cúi người thêm một chút, mặt áp sát hơn nữa, gần như chạm vào chóp mũi nàng, rồi lại nói với vẻ thích thú, ta hỗn xược chỗ nào, là nói thật hay là làm chuyện gì quá đáng sao? Cũng không biết vì sao, tim Văn Thư Khanh bắt đầu đập nhanh hơn, vô thức lùi về sau, ánh mắt toàn là hoảng loạn. Nàng chắc chắn đã nhận ra, ta khác với trước kia, cái người trước kia ở trước mặt nàng, thật là khí phách, đến hơi thở cũng không dám thốt ra, nhưng hiện tại trẫm, ánh mắt tràn đầy vẻ giễu cợt và tham lam, ngay cả xưng hô cũng từ nhi thần đổi thành trẫm rồi. Tránh xa ta ra, lui lại. Giọng nàng đã bắt đầu run rẩy, uy nghiêm ngày xưa đã chẳng còn bóng dáng. Ta lắc đầu, ánh mắt lướt qua lồng ngực phập phồng của nàng, khẽ mỉm cười. Đừng vội, chẳng phải nàng từng nói thân thể trẫm không ổn sao? Trẫm đến đây để đích thân xác nhận cho nàng xem. Ta cố ý ưỡn nhẹ thắt lưng để nàng nhìn cho rõ, giọng điệu còn mang theo sự khiêu khích. Nàng xem, của ta vẫn oai phong lắm, phải không? Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Ôn Thư Khanh vừa thẹn vừa giận, mặt đỏ bừng, nhưng đáy mắt lại ẩn chứa vẻ sợ hãi. Nàng chưa từng thấy một vị hoàng đế nào như thế. Rất đơn giản, trẫm đứng thẳng người, giọng điệu lại trở nên lạnh băng, vì nàng đã thấy thân thể trẫm không có gì đáng ngại. Vậy chuyện để lão thất kế vị Đông Cung thì đừng nhắc đến nữa. Ta dừng lại một chút, nhìn vẻ ngỡ ngàng của nàng, rồi nói tiếp, nàng hẳn là hiểu rõ anh vị thái hậu của nàng, nói trắng ra chỉ là một cuộc giao dịch chính trị. Tiên đế cưới nàng là để ổn định Ôn Cẩn, mượn thế lực của hắn để củng cố triều đình. Đừng tự coi mình là quan trọng quá, thật sự cho rằng có Ôn Cẩn chống lưng thì có thể nắm giữ mọi thứ sao? Ôn Thư Khanh ngây ngốc nhìn ta, môi mấp máy, nhưng một lời cũng không thốt ra được. Ta đã chạm đến chỗ nàng coi trọng nhất, làm mất hết chỗ dựa của nàng. Ta ghé sát tai nàng, giọng nói lạnh như băng vụn, trẫm biết các ngươi đều mong mỏi trẫm băng hà để lập lão thất lên ngôi báu, tiếp tục làm con rối của các ngươi, nhưng ngươi đoán xem, trẫm có toại nguyện các ngươi không? Ta cố ý dừng lại một lát, nhìn nỗi kinh hoàng trong mắt nàng càng lúc càng đậm, rồi mới nói tiếp, trẫm biết ngoài điện môn đều là người của ngươi, ngươi cứ việc hô một tiếng, bảo bọn chúng xông vào giết trẫm, nhưng ngươi hãy nghĩ kỹ, nhà họ Ôn đã mưu tính bao nhiêu năm nay, làm sao cam lòng vào lúc này mang tội danh giết vua đoạt ngôi sao? Một khi trẫm băng thệ, thượng thư bộ binh là Từ Văn Trung sẽ là kẻ đầu tiên không tha cho các ngươi, các phiên vương kia cũng sẽ lấy cớ này khởi binh, đến lúc đó nhà họ Ôn sẽ vạn kiếp bất phục. Ôn Thư Khanh thân mình khẽ run lên, sắc mặt lập tức trắng bệch. Nàng biết những lời ta nói đều là sự thật, nhưng nếu ta không chết. Ta đứng thẳng người dậy, nhìn xuống hắn từ trên cao, ánh mắt đầy vẻ nguy hiểm. Vậy chúng ta cứ từ từ chơi, xem rốt cuộc ai sẽ chơi chết kẻ nào trước. Đúng lúc này, ngoài điện môn đột nhiên truyền đến tiếng bước chân vội vã và hỗn loạn, tiếp đó là giọng nói vừa kinh vừa giận của vị thái giám truyền chỉ. Các ngươi muốn làm gì? Ai cho phép các ngươi đến đây? Đây là Dịch Nguyệt cung, không cho phép các ngươi cản quấy. Một giọng nói quen thuộc vang lên, mang theo uy nghiêm không thể nghi ngờ. Vi thần Tiêu Trục Dã phụng chỉ của bệ hạ, đến đây nghênh giá hồi cung. Giọng Tiêu Trục Dã truyền từ ngoài điện vào, không khí trong điện lập tức thay đổi. Ôn Thư Khanh bỗng nhiên lấy lại sức, mạnh mẽ đẩy ta ra, nàng ôm ngực, thở hổn hển, sắc mặt trắng bệch như giấy, trong mắt vẫn còn đọng lại nỗi kinh hoàng chưa tan. Ta cũng thở phào nhẹ nhõm. Tiêu Trục Dã không phụ lòng mong đợi của ta, đã thuận lợi tiếp quản cấm vệ quân. Giờ đây, ở Dịch Nguyệt cung này, ta coi như đã có chỗ dựa vững chắc. Ta chỉnh lại long bào bị nàng đẩy xộc xệch, trên mặt lại hiện lên vẻ trêu người và thản nhiên thường thấy. Ta làm một lễ giả vờ với Ôn Thư Khanh, mẫu hậu, nhi thần xin cáo lui. Nàng quay đầu tránh né ta, hai tay ôm chặt trước ngực, không đáp lại ta lấy một lời. Ta nhếch mép, lười nhìn bộ dạng bất ức của nàng nữa, quay lưng bước ra ngoài điện. Vừa mở cửa, cảnh tượng trước mắt khiến ta vô cùng hả dạ. Gần trăm cấm vệ quân đã bao vây kín cổng Dịch Nguyệt cung, ba lớp trong, ba lớp ngoài, giáp trụ sáng loáng, ánh lên phản quang, khí thế ngút trời. Tiêu Trục Dã đứng đầu, tay nắm chuôi đao, ánh mắt sắc bén như chim ưng. Mấy thái giám, cung nữ vốn canh gác ngoài điện đã bị đuổi đi xa, co rúm người, không dám thở mạnh. Ta quay đầu liếc nhìn vào cửa, ngoài Triệu Vương Thẩm Nghị đang ngơ ngác cầm sách vở, còn có hai thái giám, một là lão thái giám kiêu ngạo bên cạnh thái hậu, là thái giám tùy tùng bên cạnh ta. Nhưng lúc này, trên mặt thái giám tùy tùng hiện rõ một dấu tát đỏ tươi, khóe miệng còn vương chút máu. Kẻ nào làm? Ta nhìn thái giám tùy tùng, giọng điệu bình thản nhưng mang theo uy nghiêm không cho phép nghi ngờ. Hắn cúi đầu, cúi mình cung kính đáp lời, bệ hạ. Là vị thái giám bên cạnh ta, giọng nói vững vàng, chẳng chút vẻ đắc ý, dựa vào thế uy của hoàng đế, ngược lại còn toát ra vẻ trầm ổn. Lúc này, lão thái giám kia thấy cửa điện mở, lại muốn xông vào, bị thái giám tùy tùng của ta ngăn lại. Lão thái giám lập tức nổi giận hét lớn, ngươi dám cản đường bản gia, ngươi muốn tạo phản sao? Ta lạnh lùng liếc nhìn hắn, giơ ngón tay chỉ về phía Tiêu Trục Dã, ra hiệu bằng tay. Tiêu Trục Dã lập tức hiểu ý, tháo đao đeo bên hông, dâng hai tay cho ta. Keng một tiếng, đao lóe lên, ta nắm chuôi đao, không hề nhúc nhích, vung đao thẳng về phía cổ lão thái giám. Hắn còn chưa kịp nhìn rõ động tác của ta đã cảm thấy cổ họng lạnh buốt. Tiếp đó, hắn đưa tay ôm lấy cổ, mắt trợn tròn, trên mặt đầy vẻ không thể tin nổi, huyết tươi phun ra từ kẽ tay, nhanh chóng nhuộm đỏ bộ quan phục thái giám của hắn. Ta lau vết máu trên đao, ném trả lại cho Tiêu Trục Dã, lười liếc nhìn hắn thêm một lần. Lão thái giám này dựa vào thế lực của thái hậu ngang ngược trong cung đã quen, thật sự tưởng không ai dám động đến hắn. Giết chết hắn hôm nay vừa hay để răn đe Ôn Thục Thanh. Tịch một tiếng, lão thái giám ngã vật xuống đất, vũng máu nhanh chóng lan rộng trên nền đất. Đôi mắt nhắm nghiền của hắn vẫn trừng trừng nhìn về phía Dục Nguyệt
Nguyệt cung. Trong điện, Ôn Thục Khanh hiển nhiên đã chứng kiến cảnh này, một tiếng quát giận truyền ra, "Hoàng đế, ngươi dám giết người của ta ngay trước mặt ai ra sao?" Ta ngẩng đầu nhìn vào trong điện, giọng điệu bình thản nhưng đầy vẻ chế giễu, "Mẫu hậu chưa nghe lời hắn vừa nói sao? Cản trở hắn chính là tội đại nghịch. Cái tên nô tài ngông cuồng này, giữa lại e rằng ngày sau sẽ gây hại cho mẫu hậu. Chấm đây là đang giúp mẫu hậu chỉnh đốn nội bộ." Ôn Thư Khanh nhất thời bị nghẹn lời, nửa ngày không thốt ra được lời phản bác nào. Ta có thể hình dung được cảnh nàng ta tức đến nghẹn ngực trong điện. Lúc này, thái giám tùy tùng của ta lấy từ ống tay áo ra một chiếc khăn tay trắng như tuyết, hai tay dâng lên trước mặt ta, "Bệ hạ, xin người lau máu." Ta nhận lấy chiếc khăn, tùy tiện lau vết máu vương trên tay, nhìn hắn một cái, "Ngươi tên gì, chức vụ là gì?" Hắn như thể vừa nghe được ơn huệ trời ban, cúi mình cung kính đáp, "Tạ ơn bệ hạ, nô tài là thái giám trực tại Càn Thanh cung, tên là Vương Thụy." "Ngươi biểu hiện không tồi." Ta gật đầu, trong lòng thầm suy tính, vừa rồi trong điện ta cũng có thể đoán được tình hình bên ngoài, một tên thái giám trực nhỏ bé dám ngăn cản đại thần thân cận nhất bên cạnh thái hậu, dù bị tát cũng không lùi bước. Lòng can đảm và lòng trung thành này chính là điều ta cần. Nghiêm Kính đã chết, ta đang cần một người thân cận đáng tin cậy. Vương Thụy phịch một tiếng quỳ xuống đất, giọng nói kích động đến lạc điệu, "Tạ ơn bệ hạ, nô tài nguyện vì bệ hạ xông pha khói lửa, chết không từ nan." "Đứng dậy đi." Ta phất tay, ánh mắt chuyển sang Triệu Vương Thẩm Giật đứng bên cạnh. Tên tiểu tử này đã sớm sợ đến mức đứng không vững, hai chân run rẩy như sàng thóc, mặt trắng bệch như ma, cuốn sách trong tay cũng rơi xuống đất, thi thể kia dưới đất rõ ràng đã dọa hắn không nhẹ. "Lại đây." Trẫm nhìn tiểu hoàng đệ này, giọng điệu thản nhiên nhưng lại mang uy nghiêm khiến người không thể chống cự. Thẩm Giật toàn thân run rẩy, kinh hãi liếc nhìn trẫm một cái, lê mê một lúc lâu mới chậm rãi bước tới trước mặt trẫm. "Trẫm là ai?" Trẫm nhìn thẳng vào mắt hắn, từng chữ một hỏi. Hắn sững người một lát rồi mới lắp bắp đáp lời, "Là Hoàng huynh ạ." "Xem ra ngươi còn nhận ra trẫm." Sắc mặt trẫm chợt lạnh đi, lớn tiếng quát, "Người đâu?" Lôi hắn xuống đánh 10 cái gậy. Thẩm Giật sợ đến hồn bay phách lạc, khóc lóc thảm thiết, "Hoàng huynh sao lại đánh đệ?" "Đệ không làm gì cả." Trẫm nhìn hắn bằng ánh mắt băng giá, "Ngươi đã biết trẫm là hoàng huynh của ngươi, thấy trẫm sao không quỳ lạy, gọi ngươi còn dám lề mề. Đánh ngươi là để ngươi ghi nhớ thật kỹ quốc pháp của Đại Võ Triều là gì, ghi nhớ rốt cuộc trẫm là ai." Nói xong, trẫm vung tay, không thèm nhìn hắn nữa, nhưng đám thái giám cung nữ xung quanh lại không một ai dám động đậy, bọn họ đâu dám ra tay với Triệu Vương, từng người một đều lùi xa, như một đám chim cút mất mật. Đúng lúc này, Vương Thụy bước lên một bước, một tay tóm lấy Thẩm Giật, ấn hắn xuống chiếc bàn đá không xa. Hắn quay đầu liếc nhìn đám cung nữ đằng xa, chỉ bừa một cung nữ, "Đi lấy côn trượng tới đây." Mặt cung nữ kia tái mét, nhưng lại không dám trái lệnh thánh chỉ đành run rẩy chạy đi lấy côn trượng, hai tay dâng lên cho Vương Thụy. Trẫm có chút hứng thú nhìn Vương Thụy một cái, nô tài này không chỉ hiểu chuyện mà còn trầm ổn, vẫn biết cách hành sự, biết mượn tay người khác làm việc, tránh để mình mang tiếng thị phi, quả là một nhân tài đáng trọng dụng. Vương Thụy nhận lấy cây trượng, không chút do dự, trút bỏ chiếc quần ngoài của Thẩm Giật, liền bắt đầu quất roi. Tiếng trượng giáng xuống giòn giã, tiếng kêu thảm thiết và lời cầu xin tha mạng của Thẩm Giật vang vọng khắp Ý Nguyệt cung. Thẩm Giật liều mạng giãy giụa, nhưng nó mới 10 tuổi, làm sao chống lại được Vương Thụy đã trưởng thành, chỉ đành chịu trận roi quất xuống thân mình, nước mắt nước mũi nhòe nhòe cả mặt, khóc lóc kêu xin hoàng huynh tha mạng. Chẳng mấy chốc 10 roi đã xong, Vương Thụy giúp nó mặc lại quần ngoài, đỡ nó đứng vững, rồi lui về sau lưng trẫm, đứng cung kính như thường, cứ như chưa hề có chuyện gì xảy ra. "Lão thất, ngươi đã 10 tuổi rồi, không còn là đứa trẻ không hiểu chuyện nữa." Trẫm bước đến trước mặt Thẩm Giật, giọng lạnh lẽo không chút hơi ấm, "Có vài điều ngươi tốt nhất nên khắc ghi vào lòng, nếu không lần sau sẽ chẳng đơn giản thế này đâu, hiểu không?" Tiếng nức nở của Thẩm Giật chợt ngừng lại, nó ngước khuôn mặt đầy vết lệ, kinh hãi nhìn trẫm, mắt toàn là xa lạ. Nó chưa từng thấy hoàng huynh nào như vậy, vị hoàng đế nhu nhược từng bị người ta bắt nạt kia, sao bỗng trở nên đáng sợ đến thế? Dù nó tuổi còn nhỏ, nhưng cũng hiểu đạo lý vô tình trong hoàng gia, biết rằng trước quyền uy hoàng đế, ngay cả huynh đệ ruột thịt cũng có thể trở mặt động đao, cho nên nó thực sự sợ hãi. Lần đầu tiên từ tận đáy lòng sinh ra sự kính sợ đối với trẫm. Về đi chép lại Ngũ Hoàng Tổ huấn 50 lần, sáng mai đích thân mang đến Càn Thanh cung cho trẫm. Trẫm lại bổ sung thêm một câu, Ngũ Hoàng Tổ huấn là gia huấn do Đại Võ Thái Tổ lập ra, toàn bộ văn bản dài 1360 chữ. Giờ đã là buổi tối, chép phạt 50 lần, đêm nay hắn đừng hòng ngủ. Thẩm Giật sững người, khuôn mặt lộ vẻ khổ sở. Ta nhướng mày, giọng điệu lập tức lạnh xuống, "Sao, ngươi không muốn sao?" Hắn chợt hoàn hồn, vội vàng cung kính hành lễ, giọng nói run rẩy kịch liệt, "Thần đệ lĩnh chỉ." Đáng lẽ sớm biết điều như vậy thì tốt rồi, thật là đáng bị dạy dỗ. Ta cười lạnh một tiếng, trong lòng hiểu rõ trận đòn này, hình phạt này sẽ khiến hắn ngoan ngoãn một thời gian, ít nhất trong thời gian ngắn, hắn không dám vô lễ với ta nữa. Ta quay đầu nhìn về phía điện của Giật Nguyệt cung, Ôn Thư Khanh không biết từ lúc nào đã lén vào nội thất, không thấy bóng người đâu nữa. Tiếng khóc của Thẩm Giật vừa rồi nàng chắc chắn đã nghe thấy, nhưng rốt cuộc nàng vẫn không dám ra ngăn cản ta. Sự áp bức mà ta tạo ra lúc nãy và sự đáng sợ khi ta nắm giữ nàng, khiến nàng chọn cách trốn đi. Cười khẩy một tiếng, quay người nói với Tiêu Trục Dã và Vương Thụy, "Về Càn Thanh cung." Tiếng bước chân chỉnh tề của cấm vệ quân vang lên, ta đi ở phía trước, phía sau là Tiêu Trục Dã mang theo đao và Vương Thụy cung kính đi theo sau. Gió đêm thổi tới, nhưng ta lại không cảm thấy lạnh chút nào. Từ hôm nay trở đi, trong hoàng cung này nên tuân theo quy tắc gì, phải do ta định đoạt. Long Phàm lẩm bẩm đi về phía trước,
chẳng mấy chốc đã về tới Càn Thanh cung. Ta còn chưa kịp vén màn xe lên, đã thấy một bóng hình quen thuộc đứng ở cửa điện, lại là Tiêu Vân Thư. Nàng mặc một bộ cung trang thanh nhã, hai tay nắm chặt mép áo, ánh mắt đầy vẻ lo lắng. Xem ra nàng đã đợi trẫm ở đây đã lâu. Hoàng hậu không an nghỉ nơi tẩm cung, sao lại ở đây chờ trẫm? Vừa xuống khỏi long sàng, nắm lấy bàn tay lạnh ngắt của nàng, giọng nói thoáng chút dịu dàng. Tiêu Vân Thư vội vàng kéo trẫm vào điện, tiện tay đóng chặt cửa lại. Nàng hạ giọng lo lắng hỏi han, Thái hậu có gọi chàng qua và làm khó chàng không? Trẫm không nhịn được mà bật cười. Trẫm nói, vốn dĩ Thái hậu muốn gây khó dễ, nhưng bị trẫm phản chế lại. Phản chế? Tiêu Vân Thư ngẩn người, rõ ràng không hiểu từ ngữ mang sắc thái hiện đại này. Trẫm nắm tay nàng đi vào nội thất, kể lại những chuyện xảy ra tại Dịch Nguyệt cung. Tất nhiên, trẫm cố tình không nhắc đến đoạn trẫm trêu ghẹo Ôn Thư Khanh, sợ nàng sinh nghi. Tiêu Vân Thư nghe xong, mắt mở lớn, mãi một lúc lâu sau mới lắp bắp hỏi, chàng thật sự đã giết tên đại thái giám bên cạnh Thái hậu sao? Chỉ là một tên nô tài không biết sống chết, giết thì đã giết rồi. Trẫm cười lạnh một tiếng, giọng điệu thờ ơ, kẻ trong cung, người ngoài cung đều mong trẫm chết, trẫm ít nhất cũng phải tìm được vài con chó trung thành ở bên cạnh đã. Trẫm cũng chẳng giấu giếm, nói thẳng suy nghĩ trong lòng. Hiện nay thiên hạ này chỉ có Tiêu Vân Thư biết trẫm là giả hoàng đế. Nàng tận mắt chứng kiến Thẩm Diên Châu thật sự chết trước mặt mình, đã không còn đường lui. Nàng là người duy nhất trẫm có thể tin tưởng. Đêm đó trẫm an tĩnh, Tiêu Vân Thư ngủ một giấc chẳng làm gì cả. Sau cơn sóng gió ở Dịch Nguyệt cung, nàng cần được an tâm, ta cũng cần phải sắp xếp lại suy nghĩ xem bước tiếp theo nên đi đường nào. Sáng sớm ngày hôm sau, trời vừa hửng sáng, ta liền gọi Vương Thụy đang túc trực ngoài cửa vào. Thằng nhóc này làm việc rất ổn thỏa, tối qua lại lập công cho ta. Vừa hay, ta sẽ giao cho nó một việc quan trọng, đi gọi Tiêu Trúc Dã đến đây, rồi gọi mấy vị quản sự của Cẩm Y vệ đến luôn. Ta đang ở Nam thư phòng đợi bọn họ. Ta tựa lưng vào ghế mềm, giọng nói bình thản nhưng lại toát ra vẻ uy nghiêm. Nô tài lĩnh mệnh. Vương Thụy khom lưng đáp lời, nhanh nhẹn lui ra ngoài. Trong lòng ta hiểu rõ, Cẩm Y vệ đó là cơ quan chuyên trách về tình báo quân chính của Đại Võ Triều, chỉ nghe lệnh một mình hoàng đế. Đáng lẽ ra đây là thanh đao sắc bén nhất nằm trong tay ta. Người canh gác ngoài ngọ môn ngày đêm là bọn họ, khi thiết chiều, người ở gần ta nhất cũng là bọn họ. Bảo vệ an toàn, kiểm soát các đại thần đều nhờ vào bọn họ. Nhưng hiện tại thì sao? Người túc trực trong cung điện ban đêm là thái giám và cấm vệ quân, Cẩm Y vệ chỉ còn lưa thưa vài người trực, rõ ràng đã không còn nghe lệnh hoàng đế nữa. Thanh đao này ta phải mau chóng đoạt lại. Chẳng bao lâu sau, Tiêu Trúc Dã đã đến. Sau khi hắn trở về từ Ý Nguyệt cung tối qua, lại tiếp tục trực một đêm. Mắt hắn đã có tơ máu, nhưng tinh thần lại vô cùng phấn chấn. Ta đã thăng chức cho hắn làm cấm vệ thống lĩnh, lại hứa sẽ khôi phục quan chức cho phụ thân hắn. Thế là hắn mừng rỡ như được tiêm thuốc kích thích. Thần Tiêu Trúc Dã bái kiến bệ hạ. Hắn vừa vào cửa đã khom lưng hành lễ. Dù trong điện chỉ có hai chúng ta, lễ nghi cũng không hề bỏ sót chút nào. Ta cũng chẳng ngăn cản y. Tiêu Trúc Dã người này quả thực cố chấp, nếu ngăn cản, y ngược lại sẽ nghĩ nhiều hơn. Đợi y hành lễ xong, ta sẽ vẫy tay khiến y tiến lại gần. Ta ghé sát tai y, dặn dò vài câu. Mắt Tiêu Trúc Dã càng mở lớn, trên mặt đầy vẻ kinh ngạc, ngay sau đó lại trở nên vô cùng kiên định, nói: thần xin vâng mệnh, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Nói xong, y quay người sải bước đi nhanh, bước chân còn vội vã hơn lúc đến. Sẽ không xảy ra sơ suất gì chứ? Tiêu Vân Thư từ nội thất bước ra, nhìn bóng lưng Tiêu Trúc Dã, hơi lo lắng hỏi: yên tâm đi, ta đã nắm được y. Giọng nói toát lên vẻ tự tin tuyệt đối. Bọn chúng vốn là nô tài của hoàng gia, trong tay trẫm há có thể làm loạn trời đất sao? Nếu biết điều, ngoan ngoãn nghe lời, trẫm còn có thể giữ lại mạng cho chúng. Nếu không biết điều, cười lạnh một tiếng, thì chẳng ngại giết thêm vài người nữa. Giọng ta rất thản nhiên, toát lên vẻ ung dung tự tại. Mọi việc đều nằm trong tầm kiểm soát. Tiêu Vân Thư nhìn ta, ánh mắt có chút dao động. 2 ngày trước, ta vẫn chỉ là một người xa lạ tương đồng với dung mạo của hoàng đế, nhưng giờ đây, nàng đã đặt cả bản thân mình và toàn bộ hạ gia đặt cược lên ta. Nàng hít một hơi thật sâu, nhẹ giọng nói: so với vị hoàng đế tàn bạo trước kia, giờ đây như thế này, thiếp lại cảm thấy an tâm hơn. Trong lòng ta ấm lại, nhẹ nhàng vỗ vỗ mu bàn tay nàng, chỉ cần nàng nói câu này là đủ rồi. Đúng lúc này, một tiểu thái giám bưng một chồng giấy dày cộp đi vào, chính là Triệu Vương Thẩm Giật. Những lời dạy của Võ Hoàng tổ phụ mà đêm qua trẫm phạt chép, ta đã liếc qua, nét chữ nguệch ngoạc, rõ ràng là chép vội cho xong, nhưng cũng coi như ngay ngắn. Ta tùy tay ném sang một bên, chẳng buồn xem xét thêm. Một đứa trẻ bị nhà họ Ôn nuôi dưỡng như con rối, 10 cái phạt trượng và 50 lần chép phạt hôm qua đã đủ để nó khắc ghi ai mới là chân chính thiên tử của Đại Võ. Chỉ là khi nghĩ đến dung nhan khiến khuynh đảo Giang Sơn của Ôn Thư Khanh, cùng với dáng hình đầy đặn mềm mại của nàng ta, bi tơ của ta như có ngọn lửa đang cháy. Người đàn bà này quả thật khó đối phó. Có Ôn Cẩm che chở, tạm thời chưa thể động đến nàng ta, nhưng món nợ này sớm muộn cũng phải tính sổ. Đã quá nửa canh giờ thì ta liền hướng về Nam thư phòng. Vừa đẩy cửa điện, lòng ta không khỏi dao động. Trong thư phòng không có vật dụng bày biện lung tung, chỉ có vài giá sách, trên đó chất đầy sách vở, từ bản quý hiếm đến bản tốt đều có đủ. Trên bàn còn bày biện không ít ghi chép sao chép. Có thể thấy nguyên chủ trước kia cũng là một vị hoàng đế có chí lớn, đáng tiếc bị cha con nhà họ Ôn liên thủ chèn ép, mọi hoài bão cuối cùng đều hóa thành tính khí nóng nảy bạo ngược, thật là quá đáng tiếc. Đợi dòng dã hơn 1 canh giờ, Vương Thụy mới vội vã chạy tới: bệ hạ, chỉ huy sứ Cẩm Y vệ Triệu Dương theo thánh chỉ đến bái kiến, trẫm cho gọi hắn ngồi sau bàn viết. Ngón tay khẽ gõ mặt bàn, ánh mắt chợt trở nên sắc bén. Cửa điện mở ra, 5 người lần lượt bước vào. Người dẫn đầu là một gã đàn ông chạc 40, thân hình vạm vỡ, mặc phi ngư phục,
thất tú xuân đao bên hông, chính là chỉ huy sứ Cẩm Y vệ Triệu Dương. Hắn khẽ chắp tay hành lễ, giọng điệu vô lễ. Thân Triệu Dương bái kiến bệ hạ. Bốn người phía sau hắn cũng đồng loạt hành lễ, nhưng chẳng một ai quỳ xuống, họ chỉ khom lưng thấp hơn cả Triệu Dương, ánh mắt lộ rõ vẻ chẳng hề coi ta ra gì. Quả nhiên, đám người này từ lâu đã chẳng coi hoàng đế là gì nữa. Ta thầm cười lạnh trong lòng, nhưng ngoài mặt không hề biểu lộ. Ta chỉ thản nhiên phán, người đâu, ban chỗ ngồi cho bọn chúng. Vương Thụy mang tới mấy chiếc đôn gấm, đặt phía sau 5 người kia. Triệu Dương và bọn chúng chẳng hề khách sáo, ngồi phịch xuống ngay, vừa vặn đối diện bản án của ta, tư thế tự nhiên như ruồi. Ta liếc nhìn bọn chúng một lượt, giọng điệu bình thản hỏi, sao lại thiếu một người? Cấp cao nhất của Cẩm Y vệ lẽ ra phải có một chỉ huy sứ, 2 đồng chi, 3 thiên sự, nay rõ ràng thiếu mất một người. Triệu Dương thờ ơ đáp lời, chỉ huy sự Lưu Diên Niên hôm qua khi truy bắt phạm nhân chẳng may bị thương nên đang dưỡng thương tại phủ. Khi hắn nói những lời này, trên mặt không hề có chút lo lắng nào, ngược lại còn ẩn chứa một tia khinh miệt khó nhận ra. Ta lập tức hiểu ra, Lưu Diên Niên nào là bị thương, chắc chắn đã sớm bị bọn chúng loại trừ rồi. Ta khẽ gọi, Vương Thụy, có nô tài, đi gọi Lưu Diên Niên đến đây cho trẫm. Nô tài tuân chỉ. Vương Thụy quay người định đi. Triệu Dương rốt cuộc không ngồi yên được nữa, hắn nhíu mày nói, bệ hạ, Lưu Diên Niên bị thương rất nặng, e rằng không tiện di chuyển. Ta ngước mắt nhìn hắn, giọng lạnh băng, vậy thì khiêng hắn đến. Trong thư phòng, không khí bỗng chốc trở nên căng thẳng, cả không gian như muốn đóng băng lại. Triệu Dương trừng mắt nhìn ta không chớp, ánh mắt tràn đầy kinh ngạc. Vị hoàng đế nhu nhược kia, so với vị quân chủ mềm yếu vô năng trong ấn tượng của hắn, quả thực như hai người khác. Im lặng một lát, Triệu Dương vẫn là người lên tiếng trước, giọng điệu mang theo sự thăm dò, chẳng hay bệ hạ triệu kiến chúng thần có gì phân phó. Ta nhìn hắn, khóe môi nhếch lên một nụ cười lạnh, trò hay, mới vừa bắt đầu thôi. Ta đặt cuốn sách xuống, giọng điệu bình thản, vào đi. Cánh cửa điện mở ra, một thanh niên thân hình trung bình, trông có vẻ hơi gầy gò bước vào. Vừa vào cửa, y liền vén tà áo bào, phịch một tiếng quỳ xuống, giọng nói vang dội, "Ẩn, chỉ huy sứ Cẩm Y vệ Lưu Diên Niên, bái kiến bệ hạ." Ngô Hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn tuế. Trong lòng ta rất hài lòng, cuối cùng cũng gặp được một vị Cẩm Y vệ biết quy củ. Đứng dậy, lại đây để trẫm xem. Tuân lệnh bệ hạ. Lưu Diên Niên đứng dậy, bước đến trước bàn sách, rũ tay đứng nghiêm chỉnh. Ta đánh giá y từ trên xuống dưới, cố ý hỏi, ngươi bị thương ở đâu? Triệu Dương nói, ngươi hôm qua khi bắt ăn mày bị thương rất nặng. Lưu Diên Niên cúi đầu, giọng điệu vững vàng đáp, bệ hạ, thần không bị thương. Ta nhướng mày, về phía Triệu Dương, giọng điệu có chút trêu ngươi. Vậy tại sao Triệu Dương lại nói ngươi bị thương, và tại sao ngươi không cùng bọn họ đến diện kiến trẫm? Bệ hạ thứ tội. Lưu Diên Niên vội vàng cúi mình, thần nào hay biết bệ hạ triệu kiến, nếu có hay biết, dù phải bò, thần cũng phải bò tới. Ánh mắt ta chợt lạnh, nhìn thẳng vào Triệu Dương. Triệu chỉ huy sứ, ngươi nghe rõ chưa? Hắn nói không hay biết trẫm triệu lệnh. Sắc mặt Triệu Dương biến đổi, nhưng vẫn cố giữ vẻ bình tĩnh, nhẹ giọng nói, bệ hạ, Lưu Diên Niên tính tình nóng này, thường gây xung đột với đồng liêu, thần e ngại hắn mạo phạm bệ hạ nên không dám đưa hắn tới. Mạo phạm trẫm? Ta cười lạnh một tiếng, giọng nói bỗng cao lên, nhưng trẫm thấy hắn hiểu lễ nghi hơn các ngươi nhiều, và cũng kính sợ trẫm hơn. E rằng kẻ hắn xung đột không phải đồng liêu, mà là ngươi, Triệu chỉ huy sứ này. Triệu Dương rốt cuộc không giữ được bình tĩnh, ngẩng đầu trừng mắt nhìn ta, giọng điệu trở nên cứng rắn. Bệ hạ nói vậy là có ý gì? Thần không hiểu, không hiểu. Ta đột nhiên đập mạnh tay xuống bàn, làm chén trà trên bàn cũng rung lên. Những lời đơn giản như vậy mà ngươi cũng không hiểu? Chức chỉ huy sứ này của ngươi cũng đừng làm nữa. Triệu Dương bật dậy, ánh mắt hung tợn nhìn chằm chằm vào ta, lại dám bất chấp lễ quân thần, lớn tiếng phản bác. Cẩm Y vệ gánh vác trọng trách, chỉ huy sứ luôn do nội các cẩn trọng lựa chọn, đâu phải chỉ một lời của bệ hạ là có thể phế truất. Xin bệ hạ hãy suy xét lại, suy xét lại. Ta chống hai tay lên bàn, lạnh lùng nhìn hắn, trẫm muốn hỏi ngươi, nhiệm vụ của Cẩm Y vệ là gì? Là canh gác tuần tra, là để trinh sát và bắt giữ, là để làm tai mắt cho trẫm. Nhưng các ngươi hãy nhìn xem, bên cạnh trẫm không thấy bóng dáng một kim y vệ nào, ngoài ngọ môn cũng chẳng thấy một bóng kim y vệ, ngay cả cuốn sổ sách này cũng đã trở thành sổ sách che chở cho nhà họ Ôn. Ta khựng lại một lát, giọng nói đầy sát khí, kim y vệ là gì? Là những con chó trung thành nhất của hoàng gia. Còn ngươi và các ngươi nhận bổng lộc của trẫm, ăn lương bổng của trẫm mà lại không biết báo đáp, ngược lại còn cấu kết với kẻ ngoại bang, dương đông kích tây. Ngươi phải biết, chó nhà mới được ăn thịt, chó hoang chạy lạc chỉ có thể bị treo lên đánh chết bằng gậy gộc. Triệu Dương bị chọc giận đến cực điểm, tiến lên một bước, chỉ vào ta định mắng nhiếc, nhưng hắn vừa thốt ra một chữ, từ sau giá sách đột nhiên bay ra mười mấy sợi dây thừng mềm, quấn lấy Triệu Dương như rắn độc. Cùng với 4 người khác, bọn họ sợ đến sắc mặt đại biến, muốn vùng thoát. Chỉ nghe sột soạt vài tiếng, những chiếc móc nhọn trên dây thừng mềm đã găm sâu vào da thịt bọn họ, máu tươi lập tức rỉ ra, mấy người đồng loạt kêu thảm. Ngay sau đó, Tiêu Trục Dã dẫn theo 20 cấm vệ quân xông ra từ sau giá sách, những thanh đao sáng loáng ngay lập tức gác lên cổ họng của 5 người Triệu Dương, lưỡi đao lạnh lẽo áp sát da thịt. Triệu Dương lúc này mới hoàn toàn tỉnh táo, hắn nhận ra mình đã mắc mưu. Hoàng đế từng bị người ta ức hiếp này lại đã sớm bày sẵn cục diện. Lưu Diên Niên bên cạnh cũng rút ra đao túy xuân, nhưng lại sững sờ tại chỗ. Biến cố này đến quá nhanh, hắn theo bản năng che chắn trước mặt ta, nhìn đồng liêu bị trói buộc, nhất thời không biết phải làm sao. Ta nhìn gương mặt kinh hoàng của Triệu Dương, khóe môi nhếch lên một nụ cười lạnh. Triệu chỉ huy sứ, hiện giờ ngươi còn cho rằng trẫm không thể bãi quan ngươi sao? Ta liếc nhìn Lưu Diên Niên, hài lòng gật đầu.
Đây mới là thái độ và phẩm chất của cẩm y vệ nên có. Lại nhìn Triệu Dương kia, cuối cùng cũng hoảng hồn, nếu không bị dây thừng trói chặt, e rằng đã quỳ xuống rồi. Lời nói ra càng thêm rối loạn. Bệ hạ, ngài không thể giết thần. Ta nhìn hắn, hư lạnh một tiếng, cho trẫm một lý do không giết ngươi. Thần là do tiên đế đích thân phong quản lý cẩm y vệ thập tứ sở, hơn 3 vạn người. Nếu bệ hạ tùy tiện giết thần, chẳng lẽ không sợ phía dưới phản loạn sao? Ta lắc đầu, giọng nói lạnh băng. Lý do này chưa đủ, đưa ra ngoài chém. Kẻ cầm đầu đã bị chém, còn có thể phản loạn gì nữa? Tiên đế đích thân phong, đó là cha của nguyên chủ, có liên quan gì đến ta? Tiêu Trục Dã tiến lên, gỡ bỏ yêu bài của mấy người. Cấm vệ quân liền lôi Triệu Dương và 4 người kia ra khỏi điện. Triệu Dương vẫn còn giãy giụa, mắng nhiếc là hôn quân, ngươi dám giết ta. 4 người còn lại không cứng cỏi như hắn, sớm đã mất hết bình tĩnh, khóc lóc cầu xin tha thứ. Bệ hạ tha mạng, thần biết lỗi rồi. Bệ hạ, thần nguyện ý thay đổi tâm tính, làm một con chó ngoan ngoãn. Tiếng nói dần nhỏ đi. Ta nhìn Lưu Diên Niên đang sững sờ như phỗng đá, gõ gõ mặt bàn, nói với trẫm nghe tình hình gần đây của cẩm y vệ thế nào. Lưu Diên Niên hoàn hồn, tự trấn tĩnh lại, trình bày một cách có đầu có cuối. Quả nhiên, tên Ôn Cẩn kia đã vươn tay tới cả cẩm y vệ, từ lén lút tiếp xúc đến công khai mua chuộc. Bây giờ cẩm y vệ gần như đã thành người của hắn. Thảo nào bên cạnh ta chẳng còn mấy người cẩm y vệ. Việc giám sát triều thần cũng chỉ nhắm vào những kẻ không thuộc phe Ôn. Lưu Diên Niên là thế tập chức chỉ huy sứ cẩm y vệ ở chỗ ta, vị anh hùng dân tộc Tề tướng quân cũng chỉ thế tập chức vị này. Độ hảo cảm trực tiếp kéo lên mức tối đa. Ta suy ngẫm một chút, nhìn Lưu Diên Niên, hỏi: nếu để ngươi đi thu phục nha môn trấn phủ tư, có mấy phần nắm chắc? Cần bao lâu? Nha môn trấn phủ tư là trung tâm của cẩm y vệ. Lưu Diên Niên nghe vậy, lập tức nhận ra cơ hội đã đến, quỳ xuống: tâu bệ hạ, dù Triệu Dương ở trấn phủ tư cũng không thể che trời bằng một tay, thần có nắm chắc thu phục, xin bệ hạ cho thần 3 ngày nửa tháng thời gian. Rất tốt, ta gật đầu, ra lệnh. Vương Thụy đang hầu bên cạnh, hãy soạn chiếu chỉ. Lưu Diên Niên, nguyên chức chỉ huy sứ cẩm y vệ, thăng làm chỉ huy sứ cẩm y vệ. Vâng. Vương Thụy lĩnh mệnh, ngồi bên bàn viết chiếu chỉ. Viết xong, còn hai tay dâng ngọc tỷ đóng dấu. Ta liếc nhìn, hơi ngạc nhiên, chữ viết của ngươi không tệ lắm. Vương Thụy cúi đầu, nô tài thở nhỏ có học qua vài chữ nghĩa sơ sài, trẫm thích cái vẻ khiêm tốn này của hắn. Vỗ vỗ vai hắn để khích lệ, thân thể hắn kích động đến run rẩy. Lưu Diên Niên nâng chiếu chỉ, lại dập đầu. Lưu Diên Niên, tạ ơn long ân của bệ hạ. Đi đi. Rất hài lòng với sự trầm ổn mà cơ trí của Lưu Diên Niên. Dù sao thì việc bổ nhiệm chỉ huy sứ cẩm y vệ cũng đã được nội các bàn bạc, hắn cũng không hề nhắc đến chuyện đó. Nhưng Lưu Diên Niên không lập tức lui ra. Bệ hạ, thần còn có việc quan trọng cần tâu trình. Chuyện gì? Lưu Diên Niên mặt mày nghiêm nghị. Đại Châu, Dụ Châu hạn hán lớn, mấy trăm dặm đất nước này, thảo cây không mọc nổi. Lô Châu lại có dịch bệnh, đã chết mất 3/10 dân chúng. Hồ Quảng hành tỉnh, các nơi như Ngô Châu, Hạ Châu bị lũ lụt, hơn 10 vạn hộ dân ly tán. Trẫm nghe xong kinh hãi. Đại Châu, Dụ Châu nằm ở phía tây bắc kinh thành, Lô Châu ở phía đông nam, Đang Hoài hành tỉnh và Hồ Quảng lại đồng loạt có thiên tai. Thế mà đám người ở nội các kia lại không một ai báo tin cho trẫm. Hiện nay có rất nhiều dân chúng gặp nạn đang tụ tập ngoài kinh thành, không có ai cứu tế quản lý. Mỗi ngày số người chết đói chết rét không đếm xuể. Trẫm nắm chặt nắm đấm. Chưa hết, Lưu Diên Niên lại từ trong lòng lấy ra một tờ giấy nhàu nát dính máu. Nửa tháng trước, 5.000 tên oa nhân đã đổ bộ lên Đài Châu, Ôn Châu, chúng đốt giết cướp bóc, các đồn canh gác ven biển hoàn toàn không chống đỡ nổi, đều tháo chạy tan tác. Lưu Diên Niên nói đến đây, giọng nói nghẹn lại vì căm phẫn. Đây chỉ là mật báo từ cẩm y vệ Đài Châu vệ sở, dưới lưỡi đao của oa nhân gửi ra đến tay hắn. Người đó đã chút hơi thở cuối cùng. Triệu Dương đã ém hết những tin tức này lại, còn nghiêm lệnh chúng ta không được phép tiết lộ ra ngoài. Ta đã cãi nhau một trận lớn với hắn, bị đình chỉ chức vụ tại gia. Ta cố nén cơn giận, trầm giọng hỏi nội các về những việc này có biện pháp gì chưa. Lưu Diên Niên lắc đầu, chẳng có biện pháp gì cả. Ta thực sự không nhịn được, mạnh một cái xuống bàn, mặt đã tức đến méo xệch, nghiến răng nghiến lợi nói: lũ tạp chủng Ôn Cẩm và bọn chúng áp chế ta, Thái hậu nắm giữ hậu cung, cẩm y vệ không nghe lời, những việc này ta đều có thể nhịn, nhưng bây giờ thì không thể nhịn được nữa. Tin tức đều bị phong tỏa, đó đều là sinh mạng đó. Ta dường như thấy dân chúng kiệt sức ngã xuống trên đất khô hạn, chật vật vùng vẫy trong lũ lụt, thảm tử dưới đao của giặc oa. Vương Thụy, ta dường như dùng hết toàn bộ sức lực, chậm rãi nói: hãy nói với bọn chúng, ngày mai trẫm sẽ thiết chiều sớm, kẻ nào dám vắng mặt giết. Nô tài lĩnh chỉ. Vương Thụy vội vã chạy ra khỏi điện. Lúc này Tiêu Trục Dã trở về, khải bẩm bệ hạ, Triệu Dương và 4 tên kia đều đã bị chém đầu. Hừ, coi như tiện cho chúng nó. Ta mắng một câu tục tĩu, hung hăng nói: Tiêu Trục Dã, dẫn thêm nhiều người đi theo Lưu Diên Niên, mau chóng ổn định cẩm y vệ. Còn nữa, nhà cửa của bọn Triệu Dương phải bị trẫm tịch thu, không được để sót một đồng tiền nào. Tiêu Trục Dã và Lưu Diên Niên đồng thanh đáp: thần xin tuân chỉ. Ta lại gọi Tiêu Trục Dã đến, nhỏ giọng dặn dò thêm, đặc biệt là nhà của Triệu Dương phải lục soát cho kỹ vào. Mắt Tiêu Trục Dã sáng lên, thần hiểu ý bệ hạ muốn gì rồi. Là sổ sách chứ? Chuyện này đã gây nên sóng gió lớn tại kinh thành. Tổng lĩnh cấm vệ quân kinh thành Tiêu Trục Dã cùng 2.000 tinh binh đã xông vào nha môn trấn phủ ti cẩm y vệ, bắt giữ hơn 30 người, giam vào chiếu ngục. Dân chúng đều kinh ngạc.
Tiếp đó lại nghe tin chỉ huy sứ Cẩm Y vệ đã thay người, chỉ huy sứ cũ là Lưu Diên Niên bị trẫm sắc phong, thay thế Triệu Dương và 2 vị đồng chi, 2 vị kim sự đều bị chém đầu ngoài ngọ môn. Chuyện này khiến không biết bao nhiêu người phải hít một hơi lạnh. Mọi người đều đang suy đoán hoàng thượng muốn làm gì đây. Trẫm chưa vội đến nội các để tính sổ với lão chó Ôn Cẩm kia. Với thực lực hiện tại của trẫm, đấu sức với hắn vẫn còn kém xa, nhưng những việc này trước mắt trẫm nhất định phải làm gì đó. Đây quả là cơ hội tốt để đoạt lại một phần quyền lực. Hơn nữa, lương tâm trẫm cũng không yên, sao có thể bỏ mặc bách tính gặp tai ương mà không quan tâm. Cứ tiếp diễn như vậy, đại võ triều này ắt sẽ diệt vong. Trẫm chỉ muốn đoạt lại hoàng quyền, sau đó hưởng thụ an nhàn, làm một vị hôn quân đắm chìm trong tửu sắc, tuyệt đối không muốn làm một vị quân vương vong quốc. Nói ra cũng thật kỳ lạ, trẫm trước hết giết Nghiêm Kính, sau đó phế truất Tả Thị Lang bộ lại là Hoắc Sách. Hôm qua, trẫm còn giết đại thái giám bên cạnh thái hậu. Chỉ với những chuyện này, lẽ ra đã sớm chưa đến sự trách vấn của Ôn Cẩm và thái hậu rồi. Thế mà đến nay vẫn yên bình vô sự, không có chuyện gì xảy ra. Trẫm có một ưu điểm, chuyện gì nghĩ không thông thì tạm gác lại, cho nên quyết định gác lại những chuyện phiền phức này, quay về chuẩn bị cho buổi thiết chiều sáng mai. Kết quả, khi gần đến tẩm cung, trẫm chợt vỗ đầu. Hỏng rồi, cũng là hoàng đế giả mạo này mới xuyên không đến đây chẳng bao lâu. Về triều đình này ta vẫn còn mông lung. Vừa rồi trong thư phòng có bao nhiêu sách vở, chẳng phải là cơ hội tốt để ta mau chóng tường tận thiên hạ này sao? Nghĩ là làm, ta quay mình hướng về thư phòng. Vương Thụy đã đi truyền chỉ, bên cạnh chỉ có 2 tiểu thái giám cùng mấy thị vệ mà Tiêu Trục Dã mang đến. Bọn họ mặt mày cau có, e rằng đang suy tính xem ta muốn làm gì. Khi gần đến ngoài nam thư phòng, ta nghe thấy hành lang ngoài thư phòng hình như có người đang đối thoại. Ta dừng bước, lắng tai nghe kỹ. Giá ra này ta còn chưa chết, ngươi là tên cẩu nô tài kia, muốn làm phản sao? Giọng nói này vừa chua ngoa vừa cay nghiệt, ta hoàn toàn không nhớ ra là ai, chỉ nghe người kia lại cười lạnh một tiếng. Ngươi tưởng rằng chỉ vì được phái đi chạy vặt, làm vài việc nhỏ, liền có thể trở thành tâm phúc của bệ hạ sao? Ngươi nghĩ rằng Tào công công đã khuất, ngươi có thể thay thế, dù có muốn thay thế chức vị trưởng ấn thái giám thì cũng phải là lão phu ta. Người đâu? Đánh cho ta, đánh đến chết, cho tên cẩu nô tài này ghi nhớ. Ngay sau đó, ta nghe thấy tiếng roi che giáng xuống da thịt, kèm theo một tiếng rên khẽ. Ta vừa nghe giọng này, ta quen thuộc quá. Vương Thụy bị đánh rồi. Ta không còn tâm trí nghĩ ngợi gì khác, liền chạy thẳng ra sân. Khi vào trong, ta thấy Vương Thụy bị 2 thái giám đè dưới đất, 2 thái giám khác đang cầm roi mây chuẩn bị giáng xuống lần nữa. Bên cạnh còn có một lão thái giám béo tốt, tai to, đang ngồi đó, mặt đầy vẻ cười lạnh nhìn xem. Tiểu thái giám Lam bên cạnh ta lớn tiếng hô: "Bệ hạ giá lâm!" 2 tên thái giám đang cầm roi giật mình, vội vàng dừng tay. Mọi người mau mau quay lưng quỳ xuống, bái kiến bệ hạ. Lão thái giám ngồi kia chậm rãi đứng dậy, lại còn giả bộ thắt lưng không tốt, trên mặt nở nụ cười giả tạo. "Ôi chao, nô tài bái kiến bệ hạ." Ta liếc nhìn hắn, "Bái kiến? Vậy sao ngươi không bái?" Lão thái giám sững lại một chút, chắc hẳn không ngờ ta lại hỏi như vậy, lập tức lại cười nói: "Nô tài thắt lưng có thương tích, còn xin bệ hạ thương xót cho lão nô." "Thương xót ngươi cái nỗi gì?" Suýt nữa làm ta ghê tởm đến muốn nôn. Ta đại khái đoán ra lão thái giám này là ai rồi, đó là Chu Mộc, bình bút thái giám của Tư Lễ giám. Trưởng ấn thái giám Nghiêm Kính là tâm phúc của Hoàng Hóa Đế, nhưng việc triều chính thường ngày chưa từng thông qua Tư Lễ giám, đều do nội các và thái hậu cùng nhau xử lý. Nghiêm Kính chỉ là cái danh hão, nhưng Chu Mộc thì khác, dù không cần thực sự chấp bút phê hồng, lại cấu kết với đám người Ôn Cẩm kia, còn ngấm ngầm giám sát Hoàng Hóa Đế. Nghiêm Kính là chó trung thành của Hoàng Hóa Đế, còn Chu Mộc chính là kẻ vong ân bội nghĩa. Ta nhìn hắn, chậm rãi đi đến trước mặt hắn, quan sát từ trên xuống dưới một lượt, gật đầu nói: "Thì ra là vậy, thôi bỏ qua đi." Chu Mộc càng cười tươi hơn, nhưng ta lại nói tiếp: "Nếu đã bị thương, vậy ngươi hãy ra khỏi cung đi." Ra khỏi cung. Chu Mộc nhất thời chưa kịp phản ứng. Ta nói: "Không phải ngươi nói thắt lưng bị thương sao? Trẫm chuẩn cho ngươi ra khỏi cung dưỡng thương cho tốt." Nụ cười trên mặt Chu Mộc chợt cứng lại. "Bệ hạ đang đùa với lão nô sao?" Ta liền đá một cước qua, đá trúng vào cái bụng mỡ của hắn. Chu Mộc kêu thảm một tiếng, ngã ngửa ra sau như một ngọn núi nhỏ, dầm một tiếng ngã xuống đất. "Trẫm là bậc quân vương của một nước, sao có nhàn rỗi mà đùa giỡn với tên nô tài như ngươi?" Ta nói giọng lạnh lùng: "Trẫm cho phép Vương Thụy tùy hầu, ngươi lại dám đánh hắn, trong mắt ngươi hoàn toàn không có trẫm là thiên tử, giữa ngươi lại còn có ích gì?" Chu Mộc cố gắng gượng dậy, nhưng cú đá của ta quá nặng, hắn không tài nào đứng lên nổi. Nhìn vẻ mặt âm lãnh của ta, hắn có lẽ không dám tin rằng đây vẫn là vị hoàng đế mà ai cũng có thể bắt nạt, chỉ dám chút giận lên cung nữ. "Người đâu?" Đánh gãy 2 chân hắn, ném ra khỏi cung. Vốn dĩ tâm trạng ta đã tệ đến cực điểm, Chu Mộc lần này thật là trực tiếp đâm đầu vào mũi giáo. Nếu không phải Nghiêm Kính mới mất 1 ngày, bây giờ giết Chu Mộc, thái hậu chắc chắn sẽ gây khó dễ. Thực sự muốn xẻo hắn ra cho chó ăn. Ghét nhất loại phản cốt này. Chu Mộc cuối cùng cũng hoàn hồn, vội vàng ngã sấp xuống đất, chẳng màng đến đau eo đau bụng, gào khản cổ van xin: "Bệ hạ tha mạng, lão nô biết lỗi rồi." Đáng tiếc là đã muộn. 2 cấm vệ tiến lên, không nói lời nào, giật đao bên hông xuống, nặng nề chém xuống. Cạch 2 tiếng, tiếng xương gãy vang lên rõ ràng. Chu Mộc trợn mắt ngất đi. Sau khi Chu Mộc bị kéo đi, ta lại nhìn về phía mấy tên thái giám kia, lạnh lùng nói:
các ngươi tự tát vào mặt nhau. Mấy tên thái giám này sớm đã sợ đến run như sàng, nghe lời này nào dám chậm trễ. Hai người đối diện quỳ trên đất, bắt đầu tự tát nhau. Vương Thụy đã mặc xong quần, đứng dậy trở về bên cạnh ta. Hắn nhìn thấy tất cả những điều này, vẻ mặt vốn luôn đờ đẫn bắt đầu hơi vặn vẹo, trong mắt ánh lên lệ. Hắn vốn chỉ là một kẻ hạ nhân thấp hèn, chỉ nhờ vâng lời và làm việc cẩn mẫn. Vào cung hơn 20 năm mới miễn cưỡng được làm thái giám trực. Trong số các thái giám tầng dưới, y cũng chỉ là hạng tép diêu, việc thăng tiến xa vời đối với y là điều không dám mơ tới. Thế mà hôm nay vị hoàng đế bị người đời coi là bạo ngược như ta lại che chở cho y, còn trừng trị cả Chu Mộc, nhân vật số 2 của Ti lễ giám. Bệ hạ, mạng nô tài này từ nay xin dâng chọn cho người. Lời này tuy y chưa nói ra, nhưng ta biết chắc chắn đã khắc sâu trong lòng y. Ta không nói thêm gì, bước vào thư phòng chọn vài quyển sách, có sách về luật pháp, lễ nghi của Ngũ Triều, còn có cả các bản trích yếu từ tuần báo của tiền triều gần trăm năm qua. Khi ra khỏi thư phòng, mấy tên thái giám kia vẫn đang tự đánh nhau, mặt mày đứa nào đứa nấy sưng phồng như đầu heo, trên đất còn vương vãi mười mấy chiếc răng. Ta hừ lạnh một tiếng, cút hết đi. Mấy tên thái giám vội vàng dừng tay, run rẩy tạ ơn rồi lui xuống. Ta cất lời, Vương Thụy, nô tài có mặt, ngươi đi truyền chỉ, xem phản ứng của bọn chúng thế nào. Hồi bẩm, Ôn thủ phủ không có phản ứng gì đặc biệt, chỉ nói là đã biết. Ngoài ra, Đại học sĩ Văn Hoa Điện Thường Ung có lên tiếng, Thượng thư bộ hộ Thái Úc thì cười một tiếng. Vương Thụy không thêm thắt gì, chỉ thuật lại sự thật. Ta gật đầu, ghi nhớ hai cái tên này. Ta cười lạnh, Thái Úc, Thượng thư bộ hộ, được lắm. Tiếp theo có việc cần ngươi. Ta lại nhìn Vương Thụy, ngươi còn đi lại được không? Nhờ ơn che chở của bệ hạ, nô tài không hề hấn gì. Ngươi hãy vất vả đi một chuyến nữa, báo cho Lưu Diên Niên biết việc ta sẽ thiết chiều ngày mai, bảo hắn sắp xếp trước. Ta ngước mắt nhìn về phía trước, đó là hướng Thái Hòa Điện. Ngày mai ta sẽ thiết chiều tại đó, tại thư phòng phủ Ôn ở kinh thành. Ôn Cảnh Hành sốt ruột đến mức dậm chân, bực bội nói: "Ụ thân, Thẩm Nghiên Chu này điên rồi sao? Lại dám giết mấy người Triệu Dương kia, còn phái Tiêu Trục Dã dẫn binh giúp tên Lưu Diên Niên kia xông vào nha môn của Cẩm Y vệ trấn phủ tư." Bên cửa sổ hoa có một trung niên nhân thong thả tỉa tót một chậu trúc cảnh. Người ấy mặc áo bào tím thêu vân mây, dung mạo như ngọc, dưới cằm còn có 3 sợi râu đẹp. Thủ phụ nhìn Ôn Văn cả người trông ôn hòa nhã nhặn, người không quen biết tuyệt đối không ngờ người này chính là thủ phụ Ôn Cẩn, người nắm quyền khuynh đảo triều đình đại võ hiện nay. Ôn Cảnh Hành thấy người ấy vẫn đang bình thản tỉa tót, hoàn toàn không để ý đến mình, không kìm được lại nói: "Hắn đang vội vã đoạt quyền sao? Hôm qua còn giết quản bên cạnh Thái hậu, lại còn phế chốt Hoắc Sách ngay trước mặt ta." Phụ thân cứ thế nhìn người ấy điên cuồng mà không can ngăn sao. Ôn Cẩn rốt cuộc cũng tỉa tót xong, đặt kéo xuống, cầm khăn lau tay, rồi trở về ngồi sau bàn viết. Lúc này mới nhìn Ôn Cảnh Hành: "Ngươi đã nói hắn điên rồi, một kẻ điên thì có thể làm gì chúng ta? Ngươi thường ngày luôn tự cho mình thông minh, sao giờ lại không giữ được bình tĩnh?" Ôn Cảnh Hành chợt bị lời nói đó làm cho nghẹn lại, liền ghé sát bàn viết, hạ giọng nói: "Phụ thân, hôm qua Triệu Vương đã bị Thẩm Nghiên Chu đánh cho một trận, sợ đến mức không dám nhúc nhích, đúng là đồ phế vật vô dụng. Phụ thân có nên cân nhắc đổi người khác không?" Ôn Cẩn lạnh nhạt liếc nhìn hắn một cái. Ôn Cảnh Hành lập tức im miệng, kiềm chế tính nóng này, dù hắn có điên loạn thì cũng không thể nhảy nhót được mấy ngày nữa. Ôn Cẩn nhìn chậu trúc cảnh mà người đã tỉa tót gần như hoàn mỹ, mà chậm rãi nói: "Đã gần đến giờ hợi rồi, nửa đêm canh khuya mà ta vẫn chưa ngủ, đang cùng Tiêu Vân Thư thì thầm trò chuyện, ngoài cửa bỗng truyền đến giọng Vương Thanh: 'Bệ hạ, Tiêu thống lĩnh cầu kiến.' Mắt ta sáng lên, mau mời hắn vào." Cánh cửa điện vừa mở, Tiêu Trúc Dã bước vào với dáng vẻ đường hoàng, dù đã 2 ngày chưa ngủ, nhưng trông hắn vẫn rất tinh anh. Hắn chưa kịp ngồi xuống, ta đã sốt ruột hỏi: "Thế nào rồi, có thu hoạch gì không?" Trúc Dã lấy từ trong lòng ra một cuốn sổ dày chừng 1 tấc nói: "May mắn không phụ sự kỳ vọng." "Tốt lắm." Ta nhận lấy cuốn sổ, lật xem qua loa, chỉ thấy bên trong ghi chép lại vô số việc mờ ám mà các quan lại đã làm sau lưng. Lòng ta chợt an tâm hơn nhiều. Chỉ huy sứ Cẩm Y vệ đâu phải kẻ ngây ngô, dù có bị Ôn Cẩn lôi kéo, Triệu Dương ắt hẳn cũng đã để lại đường lui. Quả nhiên, Triệu Dương đã bí mật để lại đường lui cho mình, nói trắng ra là nhược điểm của phe Ninh. Tiêu Trúc Dã lại lên tiếng: "Bệ hạ, còn có một vật này." Ta ngẩng đầu lên, thấy sắc mặt Tiêu Trúc Dã vô cùng ngưng trọng, trong mắt còn ánh lên vẻ giận dữ. Hắn đưa tới một tờ giấy, ta nhận lấy xem. Trên giấy chỉ có một dòng chữ: "Lý Dụ Chi hôm nay trần bệnh cho bệ hạ, chẩn đoán bệ hạ chỉ còn 3 tháng thọ mệnh." Tiêu Trúc Dã đứng bên cạnh, ta chỉ có thể dùng ánh mắt hỏi Tiêu Vân Thư: "Lý Dụ Chi là ai?" Tiêu Vân Thư lập tức hiểu ý ta, giả vờ như vừa mới nhận ra, là viện phán Thái Y đã khám bệnh cho bệ hạ 5 ngày trước đó ạ. Quan chức cao nhất của Thái Y viện triều đại võ là viện sứ, bên dưới có 2 vị viện phán. Ý nghĩa của dòng chữ này không thể rõ ràng hơn. Viện phán Lý Dụ Chi sau khi trần bệnh cho ta, lại không nói cho ta biết bệnh tình, mà lại lén lút nói cho người khác biết, nói rằng ta chỉ còn 3 tháng để sống. Tự dưng, những điều ta vẫn luôn nghĩ không thông suốt hết rồi. Ta làm loạn như vậy, lão già Ôn Cẩn và Thái hậu đều không đến gây phiền phức cho ta. Không phải là họ chưa chuẩn bị xong việc son ngôi, mà là đang đợi ta chết. Chỉ 3 tháng, chớp mắt là qua. Đến lúc đó sẽ đưa con rối mà họ đã chuẩn bị từ lâu, Triệu Vương lên ngôi. Họ sẽ đứng sau thao túng triều đình, chiếm lấy thiên hạ, mọi thứ đều được sắp xếp rõ ràng. Ta đột nhiên không nhịn được mà cười lớn. Tốt, rất tốt. Mà nó thật tốt. Tiêu Trục Dã ngơ ngác, nhìn về phía Tiêu Vân Thư, lại thấy muội muội nhà mình dường như đã trút được gánh nặng. Gì thế này? Ta cười một lúc lâu mới dừng lại, trong lòng cảm thấy vô cùng sảng khoái. 3 tháng,
Con chó già Ôn Cẩn kia nghĩ rằng ta chỉ sống được 3 tháng, vậy thì 3 tháng này hắn chắc chắn sẽ không ép ta quá chặt. Ta có thể nhân cơ hội làm được không ít việc. Đối với một người sắp chết, còn cần phải đề phòng nghiêm ngặt sao? Chắc chắn là không cần. Chỉ là Ôn Cẩn không bao giờ ngờ tới, Hoàng Hóa Đế thật sự căn bản không sống được 3 tháng mà bị ta, kẻ thế thân này, giận chết rồi. Ta thu lại nụ cười, nhìn về phía Tiêu Trục Dã. Được rồi, nói xem còn thu hoạch được gì nữa không? Tiêu Trúc Dã nhất thời lại phấn chấn, lấy ra một tờ danh sách. Bệ hạ, mấy tên này thường ngày không biết đã vơ vét bao nhiêu tiền phi pháp, đặc biệt là tên Triệu Dương kia, tư phủ hắn ta quả nhiên đã tịch thu được gần 3 triệu lạng bạc trắng, 4 tên còn lại cũng tịch thu được mấy trăm ngàn lạng. Số này còn chưa tính đến thư họa, cổ vật các thứ. Trời ơi, nhiều đến vậy sao? Ta nhịn không được mà thốt ra lời tục tĩu. Theo mức giá sinh hoạt của đại võ, một gia đình bình thường khá giả, một tháng cũng chỉ tiêu 3 đến 5 lạng bạc. Triệu Dương và 4 tên kia đã vơ vét được hơn 5 triệu lạng. Số tiền này đủ cho bao nhiêu gia đình tiêu xài cả năm trời. Con số này thật quá lớn, ta nhất thời không tính xuể. Tiêu Trúc Dã lại nói thêm, tất cả những vật phẩm tịch thu được đều tạm thời niêm phong tại nha môn của Cẩm Y vệ trấn phủ tư. Tốt, cứ tạm thời cất giữ đó, ta có việc dùng. Ta thở phào một hơi dài, chuyện thiên tai lũ lụt nay có thể tạm thời giảm bớt gánh nặng rồi. Ta vỗ vai Tiêu Trúc Dã, mỉm cười nói, đại cứu ca, vất vả cho huynh rồi, hãy về nghỉ ngơi đi. Dù đã chứng kiến sự thay đổi của ta, vị hoàng đế này, nhưng Tiêu Trúc Dã vẫn có chút không tự nhiên, hành lễ cung kính. Thần xin cáo lui. Tiêu Trúc Dã lui ra, sự hả hê trong lòng ta vẫn không thể kìm nén. Ta quay người, lập tức ôm lấy Tiêu Vân Thư, trên đôi môi kiều diễm của nàng hôn một cái thật sâu. Tiêu Vân Thư nhất thời xấu hổ đến đỏ bừng cả mặt, quay người bỏ chạy. Nhìn lại phía sau, ta không đuổi theo, chỉ thấy ta đang ngồi đó, cẩn thận xem xét sổ sách mà Tiêu Trúc Dã mang đến. Chàng còn chưa ngủ sao? Ngày mai còn phải lâm chiều. Ta tiến lên, đột nhiên bế nàng lên theo kiểu công chúa, ôm nàng lên, lại khiến nàng sợ hãi kêu lên một tiếng khẽ, bế nàng vào nội thất, nhẹ nhàng đặt lên giường, kéo chân đắp cho nàng. Thế cúi đầu nhìn nàng, ánh mắt vô cùng kiên định. Dù giờ đây ta có thể tùy ý làm cản, nhưng vẫn phải chuẩn bị chu toàn. Ánh mắt ta trở nên dịu dàng, nhẹ giọng bảo, nàng hãy ngoan ngoãn ngủ đi, mơ một giấc mộng đẹp, mọi chuyện khác cứ giao cho ta. Tiêu Vân Thư ngượng ngùng cúi đầu, ánh mắt đượm tình. Nàng khẽ mím môi, gật đầu nhẹ. Vậy chàng nhất định phải cẩn thận đó. Nói xong, nàng đột ngột ghé sát, khẽ hôn lên môi ta một cái, rồi như một chú nai con hoảng sợ, nhanh chóng rúc đầu vào chăn. Ta ngẩn người một lát, vô thức đưa tay sờ môi, không kìm được bật cười. Càn Thanh cung tối om như mực, chỉ có ngọn nến trong tẩm điện cháy sáng. Đã gần giờ dần rồi, ngoài cửa truyền đến tiếng gọi khẽ của Vương Thụy. Bệ hạ, đã đến giờ thiết chiều, vào đi. Ta đặt cuốn sách xuống, vươn vai một cái thật dài, ánh mắt sáng rực nhìn ra ngoài điện, hướng về bầu trời đêm đen thẳm, trong lòng thầm nhủ, ôm Cẩm lão cầu kia, lão tử đến đây. Bên ngoài ngọ môn hoàng thành, các văn võ bá quan đã tề tựu đông đủ. Trời xuân se lạnh, sương đêm làm ướt đẫm triều phục của họ, nhưng chẳng ai tỏ ra lạnh lẽo. Chưa đến giờ mở cổng, nhiều vị quan lại tụ năm tụ ba, tụ lại thành nhóm, thì thầm to nhỏ. Chủ đề duy nhất là Hoàng thượng sắp lâm chiều rồi. Vị bệ hạ này, kể từ khi đăng cơ đến nay đã hơn 6 năm, chưa từng tự mình chủ trì buổi thiết chiều. Hôm nay định làm gì đây? Thái hậu còn chưa cho phép hắn thân chính đâu. Dù có lên chiều, e rằng cũng chỉ là đứng nhìn thôi. Làm được gì chứ? Chẳng lẽ là chán ghẹo cung nữ rồi, muốn đến đây làm khó chúng ta sao? Thế thì phiền phức rồi. Nghe lời mấy tên quan lại này là có thể cảm nhận được, bọn chúng căn bản là không coi hoàng đế Hoàng Văn ta ra gì. Trả lời hắn ta, sự khinh miệt và chế giễu đó quả thực không hề che giấu. Cốc cốc cốc, 3 tiếng trống vang lên, cánh cổng ngọ môn nặng nề từ từ mở ra với tiếng kéo kẹt. Bách quan đi qua ngọ môn, chia thành hai hàng, văn tả võ hữu qua cầu Kim Thủy, bước vào điện Thái Hòa, tự giác đứng theo phẩm cấp. Bệ hạ giá lâm. Một thái giám cao giọng hô. Ánh mắt của tất cả mọi người đều đổ dồn về phía này. Ta không nhanh không chậm bước lên điện, trên người khoác long bào làm bằng sa màu vàng, rồng 5 móng thêu trên đó sống động như thật. Đội kim quan, thất ngọc khuê. Ta vốn dĩ đã có dung mạo khôi ngô, khi khoác lên bộ triều phục hoàng đế này, càng thêm vẻ uy nghiêm lẫm liệt, khi thế phi thường. Ta bước lên đài vàng, ngai vàng tượng trưng cho chí tôn thiên hạ, độc nhất vô nhị, đang ở ngay trước mắt. Bách quan phía dưới ánh mắt khác nhau, đa số mang vẻ trêu ngươi và chế nhạo. Ngai vàng không phải ai cũng ngồi vững được đâu, đặc biệt là ở điện Thái Hòa này. Bách quan ở đây chỉ riêng khí thế đã có thể đè người ta đến nghẹt thở, huống chi là ta, vị hoàng đế phế vật này. Trước đây tuy ta cũng lên triều, cũng từng ngồi ngai vàng này, nhưng lúc đó có thái hậu buông rèm nhiếp chính, ta đây chỉ là một vật trang trí, chỉ biết nhìn mà không được dự bàn chính sự. Bọn họ chắc chắn đang nghĩ, lần đầu tiên ta tự mình chủ trì triều hội, liệu có khi nào không giữ vững được mà làm trò cười không? Nếu thế thì thành trò cười mất. Nhưng điều bọn họ không ngờ tới là ta chỉ đơn giản bước lên đài vàng, đơn giản an tọa, thư thái tự nhiên, cứ như thể đã độc nắm triều đình bao năm qua vậy. Nhiều kẻ tỏ ra thất vọng, nhưng cũng có vài người trong lòng thầm thở phào nhẹ nhõm. Ta an tọa trên long ỷ, hai bên có Vương Thụy và Lưu Diên Niên đứng hầu. Ôn Cảnh là người đầu tiên vén tà áo trước, cứ như là một tín hiệu. Bách quan đồng loạt đứng nghiêm rồi quỳ xuống, đồng thanh hô lớn: Ô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Tiếng hô này vang vọng trong Thái Hòa điện trang nghiêm trầm mặc. Ta khẽ nhắm mắt, hai đời người lần đầu tiên cảm nhận vị thế tối cao thiên hạ này, nhưng ta biết điều này vẫn còn xa mới đủ. Ta mở mắt,
nhẹ nhàng phán. Trung khanh bình thân. Bách quan đứng dậy, trở về vị trí. Ta đứng thẳng, dùng ánh mắt quét qua một lượt. Ta đây chỉ là kẻ mạo danh, phần lớn quan lại trong triều ta đều không quen biết, nhưng cũng có ngoại lệ, ví như đại học sĩ Văn Uyên các Lý Chiêu, lão học giả cương trực này đứng trong hàng ngũ lục bộ, bên cạnh hẳn là những người thuộc bộ hình, nhưng chỉ liếc mắt là thấy mấy người bên cạnh ông ta giữ khoảng cách rất xa. Trong lòng ta hiểu rõ, lão già này là do ta ép gán vào bộ hình, xem ra là bị bài xích rồi. Nhưng trẫm không hỏi ngay, mà quay sang nhìn các vị bách quan, trực tiếp hỏi về việc gần đây nhiều nơi xảy ra thiên tai, dân chúng khốn cùng không sống nổi. Các khanh hẳn đều hay biết chứ? Các vị bách quan dưới kia đều im lặng, không ai đáp lời, đều không hay biết sao. Được thôi, vậy để trẫm nhắc nhở các khanh, hiện nay bên ngoài kinh thành có nạn dân tụ tập đã vượt quá 10 vạn người, mười mấy vạn người đó. Trẫm cảm thán một câu, đột ngột vỗ mạnh vào tay Vịn Long ỉ, giọng nghiêm khắc nói, số người này đã tương đương với toàn bộ dân số của một thành trì nhỏ trong triều đại võ ta rồi. Dưới điện vẫn tĩnh lặng, rơi một cây kim cũng nghe thấy, thậm chí không một ai dám ngẩng đầu lên. Trẫm cười lạnh một tiếng, hét lớn, đô chỉ huy sứ Ngũ Thành binh mã ti đâu? Ngũ Thành binh mã ti là nha môn phụ trách 5 cửa thành Đông, Tây, Nam, Bắc, Trung của kinh thành và an ninh trật tự trong kinh thành, thuộc quyền quản lý của binh bộ. Chủ quan chỉ huy sứ là chính tứ phẩm, lúc này cũng đang ở trên điện. Một nam tử thân hình cao lớn bước ra, thần tạ hành. Bái kiến bệ hạ. Trẫm nói, ngươi nói đi, tình hình bên ngoài thành hiện nay thế nào? Đừng nói với trẫm là ngươi không biết. Tạ hành không dám đứng dậy, đáp lời, khởi tâu bệ hạ, nạn dân hiện đều tụ tập bên ngoài 4 cửa thành, không có áo mặc, không có cơm ăn, cũng không có chỗ ở, mỗi ngày đều có mấy trăm, thậm chí cả ngàn người, hoặc là sinh bệnh, hoặc là chết đói rét. Nhưng Ngũ Thành binh mã ti chỉ quản lý việc phòng thủ thành trì, chuyện này thần không có năng lực xử lý, cũng không có quyền hạn xử lý. Được rồi, trẫm không làm khó ngươi. Trẫm phất tay cho lui. Lại nhìn xuống dưới, kinh thành phủ Doãn ở đâu? Một gã mập mạp phúc hậu bước ra từ đám đông. Thần kinh thành phủ Doãn Hàn Dực, bái kiến bệ hạ. Trẫm hỏi ngươi, chuyện dân chúng tụ tập, ngươi có hay biết không? Hàn Dực chậm rãi đáp, bẩm bệ hạ, thần đã biết và đã xử lý rồi. Thần đã phái người đi giải tán đám dân lưu tán kia, nhưng chẳng có chút hiệu quả nào. Chân trước vừa đuổi họ đi, chân sau họ lại tụ tập lại, thần cũng đành bó tay. Giải tán, đây là cách ngươi xử lý sao? Dân lưu tán kia, vì sao lại trở thành dân lưu tán? Trong lòng ngươi không rõ sao? Nếu như quê hương của họ còn đó, liệu họ có phải ly hương đến đây không? Trẫm nhìn chằm chằm vào hắn, bọn họ đều là bách tính của đại võ ta, là tử dân của trẫm. Ngươi không nghĩ cách cứu tế, chỉ biết đuổi đi. Cái gọi là dân lưu tán, đó là nói giảm nói tránh, thực chất chỉ là đám dân phiến loạn. Họ lưu lạc đến kinh thành vì một miếng ăn, việc gì cũng có thể làm ra. Nếu không đuổi đi, sợ rằng sẽ gây ra đại họa. Dân phiến loạn, bọn họ chẳng qua chỉ muốn sống sót mà thôi. Nếu ngươi an bài cho họ chu đáo, ai lại đi gây sự? Hàn Dực cười khẩy một tiếng, liếc nhìn trẫm bằng ánh mắt xem kẻ ngốc, chậm rãi nói, bệ hạ, ngài ở trên cao, không hiểu thói hư tật xấu của dân chúng. Dục vọng của con người là vô cùng vô tận, dù thần có an bài cho họ, có gạo lúa rồi sẽ muốn rượu thịt, có rượu thịt lại sinh lòng dâm dục, xạo ke. Trẫm không kìm được cơn giận. Vậy đây là lý do ngươi chẳng làm gì cả sao? Hàn Dực hình như hoàn toàn không sợ ta là hoàng đế này. Hắn giang tay nói, đây chẳng qua là phòng ngừa trước đi, thần không thấy có gì không đúng. Ta tức đến mức bật cười, đột nhiên đứng dậy bước xuống từ đài vàng, đi đến trước mặt Hàn Dực, cúi đầu nhìn hắn nói, nếu ngươi chẳng làm gì cả, vậy ngươi nói xem, trẫm giữ lại ngươi làm kinh thành phủ Doãn có ích gì? Hàn Dực không hề sợ hãi, ngẩng đầu nhìn thẳng vào ta, thần không quản ngại gian khổ, mỗi ngày dậy sớm ngủ muộn, quản lý 24 châu huyện của kinh thành, vậy mà bệ hạ lại nói thần vô dụng. Lời này chẳng phải sẽ khiến bách quan trong thiên hạ nguội lòng sao? Ta đột nhiên tung một cước, vừa vặn đá vào đầu gối Hàn Dực, chỉ nghe một tiếng cạch, tiếp đó Hàn Dực ngã xuống đất, phát ra tiếng kêu thảm thiết như lợn bị giết. Ta tiến lên một bước, dẫm lên khuôn mặt béo ú của hắn, cúi đầu lạnh lùng nói, không quản ngại gian khổ, dậy sớm ngủ muộn, ngươi lấy đâu ra mặt mà nói lời này? Người đâu? Hai tên mặc phi ngư phục, thắt lưng đao tú xuân đao là cẩm y vệ lập tức tiến vào điện, đem tên cẩu quan này kéo ra ngọ môn chém đầu. Hàn Dực giãy giụa trên đất, kêu la thảm thiết, thần có lỗi gì? Nhiều dân chúng gặp nạn như vậy, nếu vào kinh thành, hoàng thành sẽ gặp nguy hiểm, thần làm vậy cũng là vì bệ hạ. Câm miệng. Ta thực sự không nhịn được mà mắng, đây là lý do ngươi mặc kệ mặc xác, mặc cho bọn họ chết sao? Ta là trọng thần tam phẩm của triều đình, chỉ có nội các mới có quyền bổ nhiệm và miễn chức, bệ hạ không có quyền trị tội ta. Bệ hạ. Ôn Cẩm ngẩng đầu nhìn ta, thiên tai là chuyện không thể dùng sức người để chống lại, Lý đại nhân hãy chặn dân chúng ở ngoài thành, cũng là vì sự an nguy của kinh thành, có lẽ có vài điều chưa chu toàn, mong bệ hạ lượng thứ cho. Ta nhìn Ôn Cẩn, không hề nhượng bộ, việc ngăn cản và dồn ép chỉ khiến đê vỡ. Nếu dân chúng đói khát cùng cực mà xông vào thành, hoặc tan tác khắp nơi cướp bóc, loạn dân như thế này ai gánh nổi trách nhiệm? Là Hàn Dực hay là ngươi? Ôn Cẩn. Hơn nữa, cứ trơ mắt nhìn hàng chục vạn dân chúng tự sinh tự diệt, mặc kệ sống chết của họ, các ngươi hãy tự sờ lên ngực mình, còn có lương tâm chăng? Ôn Cẩn nhướng mày, nhìn ta và nói, bệ hạ, chuyện này tạm gác lại đúng sai, ngài là đấng tôn quý của một quốc gia, sao lại có thể ngay tại triều đình đánh đập quan lại triều đình? Đây là không coi pháp độ tổ tông ra gì. Thần xin bệ hạ hãy thu liễm tính khí. Giọng hắn nhẹ nhàng nhưng lại mang một sức ép vô hình. Trong hàng trăm quan lại có một lão già bước lên một bước, bệ hạ, buổi thiết chiều hôm nay xin dừng tại đây, lão thần xin đi thỉnh thái hậu đến Thái Miếu cáo phó tiên tổ về tội hành xử hồ đồ của bệ hạ. Ta quay đầu nhìn hắn, ngươi là ai? Lão già sững lại,
rồi mặt đầy giận dữ, thần là thượng thư bộ lễ Nhạc Thành Viễn, bệ hạ đừng giả vờ không quen biết, xin bệ hạ hồi cung, chờ thái hậu trách phạt. Trong lục bộ có mấy người đứng ra, đồng thanh nói, xin bệ hạ hồi cung chờ thái hậu trách phạt. Ngay sau đó lại có hơn 10 người đứng ra, xin bệ hạ hồi cung chờ thái hậu trách phạt. Ta liếc nhìn, không quen biết một ai, dẫu đoán cũng có thể biết đều là phay cánh của lão cẩu Ôn Cẩm kia. Cơn giận trong lòng ta quả thực sắp phun ra ngoài, chó nhiều mà dám cắn chủ nhân, ta không tin vào điều tà ác này. Hai vị cẩm y vệ đứng một bên lặng lẽ chờ đợi, bách quan đều ở đây, bọn chúng nào dám làm gì. Ta vung tay quát lớn một tiếng, rút thanh bội đao của một vị cẩm y vệ, tay vung lên một nhát, một luồng máu tươi phun ra. Hàn Dực chết lặng ôm chặt cổ họng, mặt đầy kinh hãi và không dám tin, miệng phát ra tiếng khò khè. Chỉ trong vòng 2-3 hơi thở, phanh một tiếng ngã xuống đất mà chết. Thái Hòa điện vang lên tiếng kinh hô, tất cả mọi người đều hít một hơi khí lạnh. Phủ Doãn Kinh Thành đường đường là quan tam phẩm, lại bị trẫm bậc hôn quân này nói giết là giết. Ta một tay cầm đao, chậm rãi quét mắt nhìn tất cả mọi người có mặt. Trẫm vì sinh kế của bách tính thiên hạ, vì tính mạng của hơn 10 vạn dân chúng nơi thành ngoại, giết tên cẩu quan chiếm chỗ mà không dùng này. Các ngươi có ý kiến gì không? Tất cả mọi người trong triều đều mặt đầy kinh hãi nhìn trẫm, không một ai dám lên tiếng. Từ xưa đến nay, triều đình không phải chưa từng có người chết, nhưng hoàng đế đích thân ra tay giết người, đây là lần đầu tiên trong mấy ngàn năm. Lúc này mắt trẫm đầy tơ máu, nửa thân nhuốm máu, trông như kẻ điên. Đừng nói còn có người dám đề cập đến việc cáo với tổ tiên ở Thái Miếu, chỉ là thở mạnh cũng không ai dám phát ra một tiếng, ngay cả Ôn Cẩm cũng không nói gì nữa. Trẫm đoán trong lòng hắn chắc đang nghĩ, ta chỉ còn chưa đầy 3 tháng thọ mệnh, không cần thiết phải so đo với ta, lỡ như liên lụy đến tính mạng của mình thì không đáng. Thủ phụ còn chưa lên tiếng, những người khác càng không dám mở lời. Nhạc Thừa Viễn liếc nhìn Ôn Cẩm, lặng lẽ lui về lục bộ. Những kẻ vừa bước ra khỏi hàng ngũ cũng đều giả vờ như chưa hề có chuyện gì, rồi lùi về. Ta đợi một lát, lạnh lùng cười một tiếng, trao trả thanh đao lại cho tên cẩm y vệ kia, nhìn về phía Lý Chiêu. Người thay thế chức phủ Doãn Kinh Thành, ngươi hãy định đoạt, hôm nay hãy để cho ta. Lý Chiêu bước ra, chắp tay hành lễ, thần xin tuân thánh chỉ. Nhưng một người bên cạnh Lý Chiêu bước ra, khởi tấu bệ hạ, chức vụ phủ Doãn Kinh Thành này hệ trọng, từ trước đến nay đều do nội các thương nghị, Lý đại nhân không có quyền định đoạt. Ta lạnh lùng nói, ngươi là ai? Người kia sững lại, thần là Thị Lang Hữu Bộ Lại Tần Vi. Giờ thì đã biết mặt rồi chứ? Ta thần sắc không đổi, vẫn lạnh lùng nói, là quan viên Bộ Lại, chịu trách nhiệm việc bổ nhiệm, thăng giáng, điều động văn quan khắp thiên hạ. Ta bảo Lý Chiêu tìm người thay thế, ngươi lại muốn giao cho nội các, mọi việc đều để nội các làm. Vậy ngươi làm gì? Sắc mặt Tần Vi biến đổi, thi thể Hàn Dực vẫn còn nằm đó, trong lòng hắn thực sự hoảng hốt tột độ. Cần lúc này lại lên tiếng, bệ hạ, Văn Thị Lang nói không sai, việc bổ nhiệm quan viên từ tứ phẩm trở lên đều do nội các tuyển chọn, đây là lệ cũ. Ta gật đầu. Ngạc nhiên là không ai tranh cãi nữa, vậy thì vẫn do nội các định đoạt. Không biết bao nhiêu người đã thở phào nhẹ nhõm, trong lòng có lẽ còn đang cười thầm, đồ phế vật vẫn là phế vật, việc vừa rồi giết Hàn Dực là do tên béo tự tìm cái chết. Vị hôn quân này nên tự biết mình, lần đầu đích thân chủ trì triều hội, chỉ cần ngoan ngoãn nhìn xem là được. Còn dám đối đầu với Ôn thủ phủ, ngươi đấu lại được sao? Nhưng ta liền nói tiếp, nếu đã như vậy, Lý Chiêu, ngươi hãy lập một danh sách dự bị để nội các quyết định. Lý Chiêu cúi đầu thật sâu, thần xin tuân thánh dụ. Lão học trò kia trong lòng chắc hẳn rất hả hê, chức Tả Thị Lang bộ công là do ta ban cho hắn, nhưng trong bộ công phần lớn đều là người của Ôn đảng, đặc biệt là Tần Uy, vị Hữu Thị Lang kia. 2 ngày này hắn hoàn toàn không bàn giao công việc bộ công cho hắn, còn luôn tìm cách đối nghịch với hắn. Hắn lén nhìn ta đang ngồi trên cao, trong lòng chắc chắn rất phấn khích. Bệ hạ rốt cuộc không còn hoang đường như trước, đã bắt đầu đi trên con đường của minh quân. Khóe môi Ôn Cẩn khẽ động, không nói gì thêm. Tần Uy thấy tình hình này cũng thấy có phần nhàm chán, lẳng lặng muốn lui về hàng ngũ, nhưng đúng lúc này ta lại lên tiếng, khoan đã. Tần Thị Lang, một số thứ này ngươi hãy nghe. Nghe xong, Lưu Diên Niên lấy từ trong lòng ra một cuốn sổ, mở ra, đọc lớn tiếng, Tần Vi, năm Hồng Hóa thứ 6, tháng 9, ngày 3, thu được bạc 18 vạn lạng, tự ý điều huyện lệnh Thành Hà, Ngô Đại Bưu làm quân Châu Doãn. Năm Hồng Hóa thứ 6, ngày 19 tháng 10, thu được bạc 20 vạn lạng và một đôi ngọc như ý, tự ý điều Cam Châu Doãn. Mã Văn Húc làm doãn ở Hành Châu. Trong Thái Hòa điện rộng lớn và tĩnh mịch, giọng nói của Lưu Diên Niên vang vọng lạ thường. Từng tội danh nhận hối lộ của Tần Uy được kể ra, mọi người đều kinh ngạc đến sững sờ, nhìn ta đang ngồi trên cao với vẻ mặt không cảm xúc. Hôm qua vừa thay máu cẩm y vệ, hôm nay đã nắm được động tĩnh và bí mật của Trăm Quan. Ta còn là Thẩm Nghiên Chu trước đây chỉ biết nổi giận đùng đùng, chẳng làm được việc gì sao? Hay vẫn là tên phế vật bị phế truất quyền lực kia? Ngay cả Ôn Cẩn cũng cuối cùng ngẩng đầu lên, lông mày khẽ nhíu lại. Chính ta cũng đang nhìn hắn, ánh mắt hai ta chạm nhau giữa không trung, cứ như tia lửa điện vừa lóe lên. Hôm qua hắn nhận được tin, biết ta dùng thủ đoạn mạnh mẽ thu hồi cẩm y vệ, liền biết sự tình có chút ngoài dự liệu, nhưng hắn không để tâm, cho rằng mọi việc vẫn nằm trong tầm kiểm soát của hắn. Nhưng hôm nay, e rằng hắn đã nhận ra mình sai rồi. Cẩm y vệ vừa thu hồi, ta, bậc hôn quân này, dám giết người ngay tại triều đình. Ta khẽ giơ tay, Lưu Diên Niên lập tức im bặt. Mới kể được mấy khoản, đã lên đến cả triệu lạng rồi ư? Tần Vi, ngươi giỏi vơ vét tiền bạc đến thế, không vào bộ hộ thật là phí tài. Ta khẽ cười lạnh một tiếng, khiến Tần Vi sợ hãi kêu lớn, bệ hạ, thần oan uổng. Oan uổng thay, ý ngươi là bị vu oan? Ta ồ một tiếng, vậy thì dễ giải quyết. Lưu Diên Niên phái người đến phủ Tần Thị Lang lục soát một phen để chứng minh thanh bạch cho Tần Thị Lang.
Chân Tần Vi mềm nhũn, ngã vật ra đất. Mặt tái nhợt không còn chút huyết sắc nào, cả đại điện tĩnh lặng đến đáng sợ. Lúc này, chẳng ai thương xót Tần Vi, nhiều kẻ trong lòng thầm mừng rỡ, đoán xem những mưu mô khuất tất của mình liệu có bị cẩm y vệ tra ra, ghi vào cuốn sổ ghê rợn kia không. Lưu Diên Niên lại gọi thêm 2 thị vệ cẩm y vệ kéo Tần Vi đi. Sáng sớm hôm nay, hắn đã dẫn theo cả một đội trăm người. Đây cũng là chỗ dựa để ta dám lâm triều. Tuy rằng về mặt chính sự tạm thời ta vẫn chưa làm gì được Ôn Cẩn, nhưng loại bỏ Hàn Dực, Tần Vi làm cho lão chó già Ôn kia khó chịu đôi chút, cũng thấy hả dạ lắm. Tâm trạng ta rất tốt, nhưng cũng biết sự nhẫn nhịn của Ôn Cẩn e rằng đã đến giới hạn. Hôm nay tạm thời đến đây thôi. Hãy dẫn theo người của mình đi cứu trợ từng khu vực. Ta nhìn Ôn Cẩn, thiên tai dịch họa thì phiền, Ôn thủ phụ phải bận tâm nhiều hơn, ít nhất phải giải quyết được cái khó trước mắt cho bách tính mới là việc quan trọng. Ôn Cẩn chắp tay hành lễ, thần xin tuân theo thánh chỉ. Ta lại nhìn về phía Lục bộ, thiên tai thì không thể chống lại, nhưng còn có nhân họa. Binh bộ về loạn giặc Uy Khấu đang gây họa ở ven biển, các ngươi có biện pháp gì chưa? Một lão già gầy gò, ánh mắt sắc bén bước lên một bước, đó là thượng thư binh bộ Phương Thủ Trực. Bẩm bệ hạ, binh bộ đã điều động 5 vạn binh lính từ Giang Hoài, Phúc Kiến đến chi viện, vẫn là binh bộ đáng tin cậy. Lão già này không tệ, loạn giặc Uy Khấu không thể dẹp yên nhanh như vậy, không thể vội vàng, chỉ có thể kiên nhẫn chờ tin tức. Ta gật đầu đứng dậy. Dưới kim đài, quan viên Hồng Lô tự cao giọng tuyên bố. Triều bãi trong điện, bách quan dùng ánh mắt phức tạp nhìn ta rời đi, trong lòng đều đang tính toán mưu đồ riêng. Bệ hạ thật sự muốn ra khỏi cung? Một điện thờ vắng vẻ. Lưu Diên Niên có chút lo lắng hỏi, bây giờ bên ngoài kinh thành khắp nơi đều là dân bị nạn. Ông ta, vị chỉ huy sứ cẩm y vệ mới nhậm chức này, áp lực quả thực rất lớn. Trên mặt ta không hề có chút vẻ vui mừng nào. Ta đã chiếm được chút ưu thế trên Thái Hòa điện, nhưng đó cũng chỉ vì Ôn Cẩn nghĩ ta sắp chết nên lười tính toán với ta mà thôi. Mà nó thật mất mặt. Trong lúc ta đang được Vương Thụy hầu hạ thay quần áo, ta hừ một tiếng, hơn 10 vạn dân bị nạn đang ở ngoài thành, họ ngủ được sao? Trẫm không ngủ được. Vương Thụy đột nhiên quỳ xuống, bệ hạ thánh minh. Ta hơi sững lại, thấy ánh lệ lấp lánh trong mắt Vương Thụy. Nô tài thở nhỏ, cũng vì loạn lạc mà phải chạy nạn đến kinh thành, cha mẹ đều chết đói cả rồi. Ta chợt im lặng. Ta hiểu nỗi lòng của Vương Thụy, thở ấy, nếu quan phủ có quản lý một phen, cha mẹ hắn có lẽ đã không chết đói. Ta vỗ nhẹ lên vai hắn, nhẹ nhàng thở dài, đi thôi. Ra khỏi cung, rời khỏi nội thành, vượt qua con phố sầm uất, cửa hàng san sát, đến bên cạnh cửa Đức Thắng, qua khỏi cổng thành, từ xa đã thấy ngoài thành, hai bên đường toàn là dân chúng rách rưới, người chết đói, thân thể suy nhược, họ đưa tay ra một cách máy móc, vô hồn trước mỗi người qua đường, nhưng chẳng mấy ai để ý đến họ. Thỉnh thoảng có người đi qua cũng làm như không thấy, vội vã bước đi. Ta không kìm được mà nắm chặt tay. Ta đến từ Lam Tinh Hòa Bình Chủ Phú, dù là trên màn ảnh cũng chưa từng thấy nhiều dân nạn như vậy. Ra khỏi thành xem thử. Ta vừa dứt lời, một quân sĩ gác cổng bên cạnh liền nhắc nhở ta, ngoài thành hiện nay không yên ổn, nếu ngài không có việc gì, xin đừng ra ngoài. Ta lắc đầu, vẫn kiên quyết bước ra ngoài. Lưu Diên Niên và Vương Thụy theo sát ta, phía sau còn có 20 người mặc thường phục của cẩm y vệ. Trên đường đi, ta không hề bố thí cho bất kỳ dân nạn nào chìa tay xin ăn. Một mình ta không thể cứu được bao nhiêu, hơn nữa, nếu ta đã cho thì sẽ không thể đi được nữa. Những dân nạn kia sẽ như thủy triều bao vây lấy ta, không biết đã đi bao xa. Dân nạn bên đường vẫn dày đặc. Họ nằm hoặc ngồi thành từng nhóm nhỏ, ánh mắt trống rỗng, thân sắc đờ đẫn, dường như đã chẳng còn chút khát vọng sinh tồn nào nữa. Ta chẳng nói lời nào, cứ thế vừa đi vừa ngắm nhìn. Bỗng nhiên, ta dừng bước. Phía trước có một cái hố lớn, vừa mới được đào lên không lâu. Trong hố chất đầy thi thể, có cả nam lẫn nữ, có cả người già lẫn trẻ thơ. Bên thành hố, rất nhiều nạn dân ngây ngốc nhìn chằm chằm vào những thi thể này. Chẳng cần nói, chắc chắn trong đó có người thân của họ. Lòng ta vừa nặng chịu, vừa phẫn uất. Lúc này mới đầu xuân, mặt đất vẫn còn đóng băng cứng ngắc. Những nạn dân này cứ thế nằm ngủ trên đất, nếu không có cứu tế, e rằng một đêm gió lạnh thổi qua, lại có không biết bao nhiêu người chết. Đúng lúc này, Lưu Diên Niên bỗng chỉ về phía xa nói, chủ tử, xin hãy nhìn đằng kia. Ta thuận theo hướng hắn chỉ thấy mấy kẻ đang đi lại giữa đám nạn dân. Trang phục của chúng khá là phú quý, bên cạnh còn có 2 tên nha dịch cầm đao, chúng dùng khăn che miệng mũi, ánh mắt như đang lựa chọn gia súc. Chỉ cần chúng tùy tiện chỉ một cái, một đứa trẻ liền bị chọn. Sau đó, chúng ném xuống một túi vải rồi mang đứa trẻ đi. Có cha mẹ không nỡ, 2 tên nha dịch liền dùng đao đe dọa, thậm chí còn đánh đập, xô đẩy, cưỡng đoạt đứa trẻ đi. Tiếng khóc xé lòng của những đứa trẻ ấy, cùng với cảnh cha mẹ bị đánh ngã xuống đất, vươn tay muốn níu giữ con mình, như từng mũi kim đâm mạnh vào tim ta. Luật pháp đại vũ không quản được chúng sao? Giữa thanh thiên bạch nhật mà dám cường đoạt hài đồng? Lưu Diên Niên lắc đầu đáp, không phải cường đoạt, chúng danh nghĩa là mua. Mấy kẻ này là bọn buôn người, lợi dụng lúc này để mua trẻ con. Chỉ cần một túi gạo nhỏ là có thể mua được một đứa. Đương nhiên, những đứa mà chúng để mắt tới, ngươi không muốn bán cũng phải bán. Rửa sạch sẽ, thay y phục mới, xoay tay là có thể bán được giá tốt. Sắc mặt Vương Thụy vô cùng khó coi, rõ ràng là nhớ đến chuyện gì kinh hoàng lắm. Hắn nói tiếp, nếu bán vào nhà quyền quý thì còn may, nhưng không ít kẻ bị bán vào thanh lâu, ngay cả tiểu hài nhi cũng bị mua làm nô bộc hoạn quan. Thở nhỏ suýt chút nữa đã bị mua đi. Cơn thịnh nộ trong lòng ta không thể nào kìm nén được nữa, nghiến răng nghiến lợi, từng chữ một mà nói, Lưu Diễn Niên, mau đi bắt mấy tên hỗn đản kia về cho ta, lão tử muốn giết người. Lưu Diễn Niên lĩnh mệnh, trong mắt lóe lên hàn quang, dẫn theo 20 tên cẩm y vệ lao đi như tên bắn.
Mấy tên buôn người kia vẫn còn đang đắc ý cân nhắc những đứa trẻ vừa mua được, ngờ bị cẩm y vệ áp chế xuống đất, thanh đao bên hông lập tức kề sát cổ họng. Các ngươi là hạng người gì, dám xen vào chuyện của lão tử? Tên buôn người cầm đầu gầm lên một cách hung hãn nhưng bên trong lại run sợ, cố gắng khoe khoang thế lực sau lưng. Có biết ta là ai không? Thị lang bộ hộ là cậu ruột của ta. Lời này vừa thốt ra, ta vừa hay đi tới gần, ta cười lạnh một tiếng. Trùng hợp thay, trẫm muốn xem thử cậu ruột của ngươi có thể giữ được cái mạng chó của ngươi không? Tên buôn người ngẩng đầu lên, thấy y phục của ta tuy không phô trương nhưng khí độ toàn thân lại uy nghiêm, lại nhìn sang Lưu Diễn Niên và những người khác, thấy phù hiệu phi ngư ẩn hiện trên thắt lưng, lập tức sợ đến hồn siêu phách lạc, ngã vật ra đất, liên tục dập đầu: bệ hạ tha mạng. Tiểu nhân có mắt như mù, không nhận ra núi Thái Sơn, không dám nữa. Ta không để ý đến lời cầu xin tha thứ của hắn, ánh mắt lướt qua những đứa trẻ đang run rẩy vì sợ hãi, lại nhìn về phía dân chúng đang vây quanh. Ta cao giọng tuyên bố, luật pháp đại võ nghiêm cấm mua bán người, kẻ nào vi phạm chém không tha. Hôm nay trẫm ở đây thề rằng, phàm những kẻ ức hiếp bách tính, làm ác đa đoan, bất kể thế lực phía sau là ai, trẫm nhất định sẽ nghiêm trị không tha. Dân chúng nạn đói ban đầu ngây ra, rồi có kẻ bừng tỉnh, quỳ xuống tung hô bệ hạ vạn tuế. Tiếng hô vang ngày một lớn, an khắp nơi tụ tập của dân chúng. Lưu Diễn Niên không dám chần chừ, tại chỗ hạ lệnh chém đầu bọn buôn người. Máu tươi văng trên nền đất lạnh lẽo, cũng làm bừng tỉnh những kẻ ác còn ôm lòng may mắn. Sau khi xử lý bọn buôn người, ta cho người mang lương thực tịch thu từ phủ đệ của Triệu Dương và đồng bọn, cùng bạc vàng vận đến, phân phát cho dân chúng. Nhìn ánh mắt cảm kích của dân chúng khi nhận lương thực, lòng ta lại càng thêm nặng trĩu. Đây chỉ là kế sách tạm thời, muốn giải quyết triệt để vấn đề, phải chỉnh đốn lại quan chế từ gốc rễ. Trở về hoàng cung, ta lập tức triệu kiến Lý Chiêu và Tân Kinh Doãn. Lý Chiêu hành sự vô cùng mau lẹ, không chỉ đề xuất nhân tuyển cho chức Kinh Doãn mà còn liệt kê một danh sách quan lại bộ hình tham nhũng. Ta nhìn danh sách chi chít những cái tên, đại đa số đều thuộc phe Ôn đảng, ánh mắt ta càng thêm băng giá. Lý đại nhân đẩy danh sách tới trước mặt hắn, những người này, ngươi có nắm chắc tra xét từng người không? Lý Chiêu cúi mình, thần nguyện dốc toàn lực. Chỉ là trong số đó, không ít kẻ có gốc rễ sâu xa, e rằng cần có sự ủng hộ của bệ hạ. Trẫm ban cho ngươi Thượng Phương Bảo Kiếm. Ta đứng dậy đi đến trước mặt hắn, giọng nói kiên định: phàm kẻ nào cản trở việc tra xét, cứ chém trước rồi tâu sau. Ngoài ra, truyền chỉ hộ bộ thượng thư Thái Hữu lơ là chức vụ, khiến dân chúng không có lương thực cứu trợ, lập tức cách chức tra xét, giao cho Lưu Diễn Niên phụ trách tịch thu gia sản. Toàn bộ tài sản thu được dùng để cứu trợ nạn dân. Thái Hữu là cánh tay đắc lực của Ôn Cẩn, xử lý hắn chính là tuyên chiến công khai với Ôn đảng. Tin tức truyền ra, triều đình chấn động, Ôn Cẩn rốt cuộc không thể ngồi yên. Sáng sớm hôm sau, hắn dẫn theo đám quan lại Ôn đảng quỳ trước điện Thái Hòa, cầu xin ta thu hồi thánh chỉ. Trẫm ngự trên long ỷ, nghe tiếng ồn ào ngoài điện, khóe môi nhếch lên một nụ cười lạnh. Vương Thụy đứng bên cạnh khẽ nói: thủ phụ Ninh đã quỳ dòng dã 3 canh giờ rồi, có cần không cần để ý đến bọn họ. Trẫm nhấc chén trà lên, khẽ thổi lớp bọt mỏng. Trẫm muốn xem bọn chúng có thể quỳ đến bao giờ. Mãi đến giờ ngọ, Ôn Cẩn và những người khác rốt cuộc không trụ nổi, có kẻ bắt đầu ngất xỉu. Lúc này trẫm mới đứng dậy, bước ra ngoài điện, nhìn Ôn Cẩn mặt mày tái nhợt, nhàn nhạt nói: Ôn thủ phụ, trẫm biết ngươi thương xót thuộc hạ, nhưng quốc pháp nghiêm minh, Lan Dung tư thông, Thái Hữu tham ô, nhận hối lộ, gây hại vô số bách tính. Trẫm nếu không trị hắn, làm sao xứng với thiên hạ chúng sinh? Ôn Cẩn ngẩng đầu, trong mắt đầy vẻ không cam lòng. Bệ hạ, tuy Thái đại nhân có lỗi nhưng tội không đáng chết, xin bệ hạ lượng tình tha thứ. Lượng tình tha thứ? Cũng cười lạnh, những nạn dân chết đói kia, ai cho bọn họ cơ hội được lượng tình tha thứ? Ôn thủ phụ, ngươi vẫn nên tự lo cho mình thì hơn, chớ để đến ngày họa thiêu thân, hối hận không kịp. Nói xong, trẫm quay người trở về điện, bỏ lại Ôn Cẩn và những người khác ngoài điện. Mặt đối mặt trận chiến này, trẫm không chỉ trị tội Thái Hữu mà còn làm suy yếu khí thế của phe Ôn, khiến bách quan nhìn rõ quyết tâm của trẫm. Từ giờ khắc này, triều đình đại võ do trẫm định đoạt. Trừng trị Thái Hữu mới chỉ là bước đầu, tiếp theo, trẫm bắt đầu từng bước tiêu diệt thế lực phe Ôn. Lưu Diễn Niên dẫn dắt cẩm y vệ theo danh sách Lý Chiêu cung cấp, tiến hành một cuộc thanh tra quy mô lớn tại kinh thành. Những quan viên phe Ninh thường ngày tác oai tác phúc, từng người một bị lôi ra ánh sáng, bằng chứng tham nhũng đã bày ra trước mắt, bọn chúng không thể chối cãi được nữa. Ôn Cẩn cố gắng phản kháng, liên kết với Ôn Thư Khanh để gây áp lực lên trẫm, yêu cầu trẫm ngừng việc điều tra. Ôn Thư Khanh thậm chí còn lấy di chiếu của tiên đế làm cớ, triệu trẫm đến Dịch Nguyệt cung để nghị sự. Trẫm biết đây là một trận chiến cam go, chỉ cần sơ suất một chút, công sức trước đây có thể đổ sông đổ biển. Khi đến Dịch Nguyệt cung, Ôn Thư Khanh ngồi trên ghế phượng, sắc mặt âm trầm: Hoàng đế, ngươi gần đây hành sự ngày càng hồ đồ, đại xá chóc nã quan viên triều đình, chẳng lẽ ngươi không sợ làm lung lay nền móng quốc gia sao? Trẫm cúi mình hành lễ, giọng điệu bình thản: mẫu hậu, việc trẫm làm đều là vì Giang Sơn đại võ. Những quan viên kia tham ô, nhận hối lộ, ức hiếp bách tính, nếu không chỉnh đốn mới thực sự làm lung lay nền móng quốc gia. Hừ. Ôn Thư Khanh hừ lạnh một tiếng: ngươi tưởng mình có thể đấu lại Ôn thủ phủ sao? Đừng quên ngôi vị hoàng đế của ngươi cùng tính mạng này là do ai ban cho? Trẫm ngẩng đầu, trực diện nhìn vào mắt Ôn Thư Khanh, chậm rãi nói: mẫu hậu, ngôi vị hoàng đế của trẫm là do tiên đế truyền lại, là do bách tính thiên hạ trao cho, chứ không phải do bất kỳ ai ban ơn. Còn về tính mạng của trẫm, trẫm tự mình bảo vệ. Ngay lúc này, bên ngoài điện truyền đến tiếng bước chân rồn rập. Tiêu Trục Dã dẫn theo cấm vệ quân bước vào, quỳ một gối: bệ hạ, Ôn thủ phủ đang ở ngoài cung, tập hợp gia đình và một bộ phận tư binh, ý đồ bức cung.
Sắc mặt Ôn Thư Khanh biến đổi, rõ ràng không ngờ Ôn Cẩn lại điên cuồng đến mức này, trẫm lại không lấy làm kinh ngạc. Ôn Cẩm mưu đồ đã lâu, tuyệt không dễ dàng chịu thua. Tiêu Trục Giã, trẫm hạ lệnh cho ngươi đóng chặt cung môn, triệu tập cẩm y vệ và cấm vệ quân, trấn giữ các ngả đường yếu yếu trong hoàng cung, phàm kẻ nào dám tự tiện xông vào, giết không tha. Lại lệnh cho Lý Chiêu thảo chiếu thư, tuyên cáo thiên hạ tội trạng Ôn Cẩm bức cung, kêu gọi quan lại các nơi khởi binh cần vương. Tiêu Trục Giã lĩnh mệnh lui ra, trong điện chỉ còn lại trẫm và Ôn Thư Khanh. Ôn Thư Khanh nhìn trẫm, ánh mắt phức tạp. Ta đã sớm đoán được hắn sẽ làm vậy. Ôn Cẩm dã tâm ngút trời, trẫm sớm đã đề phòng. Trẫm bước đến bên Ôn Thư Khanh, nhẹ giọng gọi: mẫu hậu, ngài là hoàng hậu của tiên đế, là thái hậu của đại võ, không nên bị Ôn Cẩm lợi dụng. Hắn chẳng qua chỉ xem người làm quân cờ đoạt quyền. Nếu hắn thành công, người nghĩ mình còn có thể an hưởng ngôi vị thái hậu sao? Ôn Thư Khanh trầm mặc, nàng nhìn trẫm, trong mắt thoáng hiện vẻ dao động. Trẫm biết Ôn Thư Khanh không hoàn toàn đồng lòng với Ôn Cẩm, nàng chỉ là bị quyền lực và lợi ích gia tộc che mờ mắt. Mẫu hậu, trẫm xin khuyên, chỉ cần người liên thủ với trẫm, dẹp loạn Ôn Cẩm, trẫm cam đoan những người vô tội khác của Ôn gia, trẫm tuyệt không liên lụy. Người vẫn sẽ là thái hậu của đại võ, được hưởng vinh quang vô thượng. Ôn Thư Khanh do dự hồi lâu, cuối cùng thở dài: thôi vậy, ai ra tin người lần này? Ôn Cẩm lang tử dã tâm, ai ra sớm nên nhìn rõ. Được sự ủng hộ của Ôn Thư Khanh, thế cục lập tức đảo ngược. Tư binh của Ôn Cẩm căn bản không thể địch lại cẩm y vệ trang bị tinh nhuệ, chống lại cấm vệ quân, chẳng mấy chốc đã bị đánh bại. Cẩn thân bại danh liệt, bị bắt sống tại triều đình. Trước mặt trăm quan, ta đã vạch tội Ôn Cẩn tham ô, kết bè kết phái, mưu đồ phản nghịch, từng tội danh, chứng cứ rành rành. Trăm quan không ai không kinh hãi, đều nhất loạt bày tỏ ủng hộ phán quyết của trẫm. Cuối cùng, ta hạ lệnh chém đầu Ôn Cẩn thị chúng. Các thành viên khác của Ôn đảng, tùy theo tội trạng nặng nhẹ, sẽ bị xử lưu đày, giam cầm. Đến đây, Ôn đảng đã thống trị triều đình nhiều năm, nay đã hoàn toàn tan rã. Tình hình chính trị đại võ cuối cùng đã thay đổi. Sau khi dẹp yên loạn Ôn đảng, ta bắt đầu toàn lực chỉnh đốn triều chính, xây dựng quốc gia. Về kinh tế, ta giảm nhẹ tô thuế, khuyến khích nông tang, xây dựng thủy lợi, giải quyết vấn đề hạn hán, lũ lụt ở nhiều nơi. Về quân sự, ta tăng cường quân bị, rèn luyện binh sĩ, phái đại quân bình định giặc oa ở ven biển, bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho bách tính. Về văn hóa, mở mang trường học, tuyển chọn nhân tài, để nhiều người có tài đức có thể phó tá quốc gia. Trải qua mấy năm nỗ lực, triều đại võ dần đi vào thịnh vượng, bách tính an cư lạc nghiệp, lương thực bội thu, thương mại hưng thịnh, khắp nơi đều hiện lên cảnh tượng phồn vinh. Bách quan cũng thay đổi thói lười nhác trước đây, cần mẫn làm việc vì quốc gia. Vào một ngày nọ, ta cùng Tiêu Vân Thư lên lầu thành hoàng cung, ngắm nhìn cảnh tượng phồn hoa của kinh thành. Tiêu Vân Thư tựa vào lòng ta, nhẹ giọng nói: bệ hạ, nay quốc thái dân an, chàng cũng nên nghỉ ngơi cho khuây khỏa. Trẫm ôm chặt lấy nàng, khóe môi nở nụ cười, có nàng ở bên, dù vất vả cũng cam lòng. Vân Thư, những năm qua, tạ ơn nàng đã luôn kề cận, ủng hộ trẫm. Tiêu Vân Thư khẽ ửng hồng gò má, ngước nhìn trẫm: bệ hạ là minh quân, thần thiếp được gả cho bệ hạ là phúc phận của thần thiếp. Hai chúng ta tương vọng mỉm cười, ánh mắt đong đầy tình ý. Những năm tháng này, tình cảm của trẫm và Tiêu Vân Thư càng thêm thâm hậu. Nàng không chỉ là hoàng hậu của trẫm, mà còn là tri kỷ mà trẫm tin tưởng nhất. Dù trẫm gặp phải gian nan đến đâu, nàng đều ở bên cạnh, khích lệ và ủng hộ trẫm. Khi trở về tẩm cung, thái hậu sai người mang đến một phong thư. Trẫm mở ra xem, trong thư Ôn Thư Khanh bày tỏ lời xin lỗi và sự mừng rỡ của nàng đối với trẫm. Nàng nói rằng hiện tại nàng đã an nhiên tự tại trong hậu cung, nhìn đại võ ngày càng cường thịnh, lòng nàng vô cùng vui mừng. Trẫm biết Ôn Thư Khanh đã thật lòng hối cải, trẫm cũng vì nàng mà vui mừng. Trẫm cho người mang đến cho nàng nhiều món bổ phẩm quý giá, còn thường xuyên ghé hậu cung thăm hỏi nàng. Mối quan hệ giữa chúng ta cũng từ căng thẳng đối địch ban đầu trở thành hòa thuận tương kính như này. Tối đó, trẫm và Tiêu Vân Thư ngồi trong sân đình, ngắm nhìn ánh trăng sáng trên trời. Tiêu Vân Thư tựa vào lòng trẫm, nhẹ giọng hỏi: bệ hạ, ngài nói sau này chúng ta sẽ mãi hạnh phúc như vậy sao? Trẫm nắm lấy tay nàng, kiên định đáp: sẽ vậy, Vân Thư, trẫm sẽ bảo vệ vững vàng Giang Sơn đại võ này, bảo vệ nàng, khiến bách tính của chúng ta mãi mãi hạnh phúc, khiến tình yêu của chúng ta mãi mãi ngọt ngào. Ánh trăng rải xuống thân mình chúng ta, ấm áp và dịu dàng. Trẫm biết, cảnh thái bình thịnh thế này, tình thâm nghĩa trọng này, đều do ta một lòng phấn đấu mà có được. Tương lai, ta sẽ không ngừng nỗ lực, khiến đại võ vương triều thêm phần phồn vinh hưng thịnh, khiến tình yêu của ta với Tiêu Vân Thư trở thành giai thoại lưu truyền thiên cổ.